Cẩn thận, Trần tiên sinh, Cửu U Hàn băng thảo đó, hàn khí nhập thể, ắt mất mạng. Cửu U Hàn băng thảo là vật trí âm, có thể cầm Cửu U Hàn băng thảo, lại tinh thông đạo luyện đan. Chẳng lẽ hắn là... Thủ pháp luyện đan của Trần tiên sinh hoàn toàn tự nhiên. Lão đạo đã học được rất nhiều. Đây là gì? Đan quang của kim đan tuyệt thế. Kim đan tuyệt thế sao? So với kim đan của tiểu thiên sư vừa rồi, quả thực là đom đóm so với trăng sáng, khác biệt một trời một vực. Mau nhìn, đây là đan quang trí cương trí dương. Chẳng lẽ... Ánh sáng này chẳng lẽ là sư phụ đan đạo đã đại thành rồi? Chắc chắn là sư phụ. Đan đạo của sư phụ thành công. Vậy địa vị của Thiên Sư Điện chúng ta chẳng phải sẽ lên một tầm cao mới sao? Trần Tiên, ta sẽ không bỏ qua cho người đâu. Đệ tử Trương Giật Trần kính xin Trích Tiên giáng thế, nhận ta làm đồ đệ. Ngươi nhận ra ta rồi sao? Lão đạo tu luyện trăm năm, đôi mắt này đâu có mù. Tiên tôn có thủ đoạn như vậy, lão đạo mà còn không nhận ra thì trăm năm này sống ổn rồi. Ta vốn cũng không định giống ngươi, trên đời này có thể miễn cưỡng có tư cách gọi ta là đạo hữu cũng chỉ có ngươi, lão thiên sư. Lão đạo không dám làm đạo hữu của tiên tôn. Xin tiên tôn nhận tôi làm đồ đệ, truyền cho tôi trí cao đan đạo. Nhận đồ đệ thì thôi đi, đệ tử nhập thất của bản tôn chính là Diệp Phi. Nhưng nếu ngươi muốn học đan đạo, ta có thể dạy ngươi. Bái kiến, ngươi và ta xưng hô đạo hữu với nhau. Đứng dậy đi. Đa tạ tiên tôn. Bản tôn đến nhân giới là để độ kiếp, cho nên ngươi tuyệt đối không được tiết lộ thân phận thật của ta, để tránh phát sinh rắc rối. Lão đạo hiểu rồi. Tuy nhiên, ngài phải chú ý một người. Người nào? Bắc Lương Vương. Bắc Lương Vương sao? Không sai, Bắc Lương Vương là chiến thần số một nhân giới, công lực thông thiên, dã tâm bừng bừng, luôn bất hòa với Phủ Nguyên Soái. Hắn tìm kiếm Trích Tiên giáng thế, mục đích của hắn không hề đơn thuần như vậy. Chỉ là lũ kiến hôi mà thôi, không đáng nhắc đến. Được rồi, ngươi đưa chúng ta xuống núi đi. Vâng. Tuân lệnh tiên tôn. Chị, Triệu Lãng, em trai của Triệu Mạt. Chị đã chăm sóc anh ấy 3 năm rồi. Triệu Mạt, vợ cũ của Trần Tiên. Chị còn muốn chăm sóc bao lâu nữa? Rút đi. Đúng vậy. Trương Xuân Hoa, mẹ của Triệu Mạt. Người đàn ông vô dụng này đã làm liên lụy gia đình chúng ta 3 năm rồi. Con đã tận tâm chăm sóc đã là hết tình hết nghĩa rồi. Nhưng mà anh ấy là chồng của con mà. Tiểu Mạt, anh ấy chắc chắn sẽ không tỉnh lại được đâu.
Dù là đối với em hay đối với anh ấy. Lý Tín Dương, bạn trai hiện tại của Triệu Mạt, đều là một sự giải thoát. Lý thiếu gia mấy năm nay đối với con đã tận tâm tận lực. Giờ đây, con cũng nên đón nhận cuộc sống mới rồi. Thỏa thuận ly hôn. Y tá, vào thu dọn đi. Đi thôi. Thi thể sống lại. Sao tôi lại ở bệnh viện? Thỏa thuận ly hôn. Tiểu Mạt muốn ly hôn với tôi. Nét chữ này chắc là vừa mới viết. Vợ tôi đâu rồi? Anh là người hay là ma? Cô nói xem. Anh làm tôi sợ quá đi mất. Tôi còn tưởng anh cải tử hoàn sinh rồi. Rốt cuộc là chuyện gì thế này? Còn có thể là chuyện gì nữa? Vợ anh không cần anh nữa chứ gì? Sao có thể như vậy được? Sao lại không thể? Ngay cả bình dưỡng khí của anh, ông Từ qua đời rồi. Từ tể tướng qua đời rồi. Ông nội. Từ Nhược Trân, đại tiểu thư phủ tể tướng. Ông nội. Từ Phượng Niên, tể tướng của đại hạ. Ông nội. Từ tiểu thư, xin lỗi. Chúng tôi đã cố gắng hết sức rồi. Từ tiểu thư, xin hãy nén đau thương. Từ tể tướng đã qua đời rồi. Người tốt đúng là bạc mạnh mà. Nếu không nhờ từ tể tướng giúp đỡ, anh cũng không sống được đến hôm nay đâu. Lời này là sao? Anh tưởng anh là người thực vật. 3 năm nay anh sống thế nào? Những người nhà vợ anh ấy một xu cũng không chịu bỏ ra. Nếu không phải có quỹ từ thiện của từ tể tướng, anh ấy đã mất mạng từ lâu rồi. Vậy thì tại sao ông ấy lại cứu tôi? Từ tể tướng cả đời cống hiến cho sự nghiệp từ thiện. Sau khi ông ấy biết được tình hình của anh, đã miễn toàn bộ chi phí y tế cho anh. Bệnh viện này lại là tài sản của gia đình từ tể tướng đấy. Thật đáng tiếc. Một người tốt như vậy mà. Ông nội. Từ tiểu thư, người mất không thể sống lại được. Cô hãy nén đau thương và thuận theo biến cố. Ai nói không thể sống lại? Anh là ai? Tôi nhớ anh ta. Anh ta là người ở phòng bên cạnh cái người thực vật đó. Người thực vật vậy mà lại tỉnh rồi. Anh vừa nói gì? Sống lại sao? Người này vừa mới qua đời, hồn phách chưa tan. Nếu tôi ra tay kịp thời, vẫn có thể đưa ông ấy trở về nhân thế. Nói bậy bạ. Tên lừa đảo giang hồ từ đâu ra thế này, còn có thể sống lại hả? Anh tưởng anh là thần tiên sao? Ông làm sao biết ta không phải là thần tiên? Nói năng lung tung. Từ tiểu thư, có lẽ anh ta nằm lâu quá rồi, đầu óc hỏng hết rồi. Ngu xuẩn. Nếu thời gian còn trì hoãn nữa, cho dù bản tôn ra tay cũng không thể xoay chuyển trời đất. Các ngươi có gánh nổi trách nhiệm này không? Hay là cứ để anh ta thử xem sao? Từ tiểu thư, cô phải tin vào khoa học chứ. Từ tể tướng đã thăng tiên rồi, cô phải chấp nhận sự thật này. Từ tiểu thư, người này đến đây e rằng là để lừa tiền thôi. Cô tuyệt đối đừng tin anh ta. Bản tôn đến đây lần này chỉ vì muốn trả một đoạn ân tình. Mặc kệ các ngươi có tin hay không tin, đối với bản tôn mà nói, hoàn toàn không liên quan. To gan. Từ tể tướng cả đời vì nước, vì dân. Thi thể của ông ấy, anh không được mạo phạm. Người đâu? Đuổi hắn ra ngoài. Ồn ào. Sao tôi lại không thể cử động được nữa rồi? Chuyện này không khoa học. Cái này thật sự là thủ đoạn của thần tiên. Ba hồn bảy vía vẫn chưa rời khỏi thể xác. Kịp rồi. Trên trời dưỡng thần, thứ hai dưỡng hình. Thần thanh ý bình, trăm khớp đều an. Quý vị,
Lão phu, đây là bị làm sao vậy? Ông nội, ông thật sự tỉnh rồi sao? Cải tử hoàn sinh. Thật sự là cải tử hoàn sinh. Lão phu Từ Phượng Niên, đa tạ tiểu hữu đã cứu mạng. Không cần đa lễ. Lần này tôi đến cứu ông cũng chỉ để trả lại ông một đoạn ân tình. Chẳng lẽ cậu là người thực vật ở phòng bệnh bên cạnh sao? Đúng vậy. Nhờ có quỹ từ thiện của ngài, tôi mới có thể tiếp tục sống. Hôm nay ân tình giữa chúng ta coi như đã thanh toán xong. Tiểu hữu nói lời này khách sáo quá rồi. Ơn cứu mạng, lão phu nhất định sẽ báo đáp hậu hĩnh. Đúng vậy, anh đã cứu ông nội của tôi, sau này chính là ân nhân của Từ gia chúng tôi. Bất kể anh có yêu cầu gì, chúng tôi đều sẽ cố gắng hết sức đáp ứng anh. Nếu các vị đã kiên trì như vậy, vậy tôi muốn một bộ quần áo và một chiếc điện thoại di động. Được, tôi sẽ đi chuẩn bị cho anh ngay bây giờ. Tể tướng, điện thoại của quốc chủ. Đại hội tầm tiên. Quốc chủ nói có trích tiên hạ phàm, có thể cải tử hoàn sinh, mọc lại xương trắng. Chẳng lẽ vị tiên sinh này chính là ân nhân? Cầm cái này là mấy năm nay nằm liệt giường, đã làm khổ vợ mình. Không ngờ sau khi tỉnh lại lại nhận được tờ giấy thỏa thuận ly hôn này. Vợ của cậu, lão phu có ấn tượng. Cô ấy hình như họ Triệu phải không? Đúng vậy, chính là Triệu Mạt. Lão phu nhớ ra rồi, cô ấy hình như đã thành lập một công ty, hiệu quả cũng khá tốt. Tối nay khách sạn Đế Hào sẽ tổ chức một buổi đại hội tầm tiên. Khi đó được bộ thượng thư và các quyền quý lớn ở Vân Châu đều sẽ có mặt. Lão phu sẽ sai người gửi một tấm thiệp mời đến Triệu gia, ban cho cô ấy một đời phú quý. Đại hội tầm tiên sao? Lão phu vừa rồi nhận được điện thoại của quốc chủ. Trời giáng dị tượng, có trích tiên giáng thế ở Vân Châu. Đại hội tầm tiên này chính là để tìm kiếm vị trích tiên giáng thế này. Ra vậy. Phủ Nguyên Soái, phòng ngủ của Võ Diệp Phi. 3. Tiểu Phi, con cuối cùng cũng tỉnh rồi. Con đã hôn mê suốt 1 năm trời, làm ba lão muốn xỉu. Ba, con cảm nhận được sư phụ đang ở Vân Châu. Con phải đi Vân Châu ngay lập tức. Này. Được, ba đều nghe lời con. Chuẩn bị máy bay cho tiểu thư, lập tức đến Vân Châu. Vâng. Sư phụ, sư phụ, sư phụ đi đâu, con sẽ đi đó. Sư phụ, con nhất định sẽ tìm thấy người. Xuất phát. Vâng. Mẹ. Anh là người hay là ma vậy? Tôi là người mà. Tôi còn sống. Mẹ có bóng kia. Chắc là người rồi. Thế mà vẫn chưa mất mạng hả? Thằng nhóc nhà anh số cũng lớn đấy. Anh đến đây làm gì? Tôi đến tìm Tiểu Mạt. Tìm con gái tôi làm gì? Hai người đã ly hôn rồi mà. Đúng vậy. Dù anh tỉnh lại thì sao chứ? Chẳng phải vẫn là một thằng đàn ông vô dụng sao? Anh còn muốn tiếp tục làm khổ chị tôi nữa sao? Tôi biết. Mấy năm tôi hôn mê này, Tiểu Mạt đã vất vả rồi. Cho nên vừa tỉnh lại, tôi lập tức đi tìm Tiểu Mạt. Chỉ muốn tìm cách bù đắp cho cô ấy thôi mà. Tôi muốn cô ấy trở thành người phụ nữ hạnh phúc nhất thế gian. Con gái tôi bây giờ đã rất hạnh phúc rồi. Tôi nói cho anh biết. Anh liệu hồn đấy. Mau cút ngay cho tôi. Tôi không tranh cãi với các người nữa. Tôi phải đi gặp Tiểu Mạt. Tôi sẽ nói với cô ấy. Anh đừng hòng. Tôi nói cho anh biết, tôi sẽ không để anh gặp Tiểu Mạt đâu. Anh đã làm khổ con bé 3 năm rồi. Anh còn muốn tiếp tục làm khổ nữa sao? Mẹ vẫn chưa nhìn ra sao? Thằng đàn ông này chính là sau khi tỉnh lại phát hiện mình không một xu dính túi, nên mới muốn tiếp tục bám giết lấy chị con. Chắc chắn là như vậy. Sớm biết là như vậy thì đã rút sớm ống thở của anh rồi. Đúng. Loại đàn ông như anh đáng lẽ phải mất mạng từ lâu rồi. Được.
Nể tình. Hai người là người nhà của Tiểu Mạt. Tôi không chấp nhặt với các người. Tránh ra. Đánh người rồi. Thằng đàn ông này đánh người rồi. Được lắm, đồ ăn mày. Dám đẩy mẹ tôi hả? Bảo vệ. Thằng đàn ông này dám động tay đánh người, đuổi hắn ra ngoài cho tôi. Mày gan lớn thật. Dám động tay đánh người ở đây. Mày không chịu tìm hiểu xem đây là nơi nào sao? Dám động thủ ở đây. 9 cái mạng cũng không đủ để mày đền đâu. Các người thấy tôi động tay sao? Nếu không phải anh đánh tôi thì tôi có nằm đây không? Chúng tôi là khách quý của buổi tiệc tối nay. Hắn ta dám động tay đánh mẹ tôi. Chuyện này tuyệt đối không thể bỏ qua như vậy được. Khách quý sao? Đúng vậy. Đây là thiệp mời của chúng tôi. Thiệp mời. Đúng là khách quý. Thằng nhóc, lần này mày xong đời rồi. Bữa tiệc tối nay không hề tầm thường. Từ tể tướng đích thân chủ trì, lục bộ thượng thư đều tề tựu, tất cả quyền quý Vân Châu đều có mặt. Anh đã đánh khách quý tham dự đại hội. Không ai bảo vệ được anh đâu. Anh ngoan ngoãn đi theo chúng tôi, vẫn còn giữ được một con đường sống. Sớm biết được hai mẹ con các người lại có bộ mặt như thế này, tôi đã không để tử tướng gửi thiệp mời cho các người rồi. Anh để tử tướng gửi thiệp mời cho chúng tôi sao? Anh là người thực vật, ngu ngốc quá rồi đó. Thiệp mời của chúng tôi rõ ràng là do chị tôi lấy được. Liên quan gì đến anh? Các người còn đứng ngây ra đó làm gì? Tên này đã phát điên rồi. Còn không mau đuổi ra ngoài đi. Đúng vậy. Nếu để hắn làm bị thương khách quý hôm nay thì sao? Thằng nhóc cút ngay. Làm kinh động đến khách quý bên trong, đời này coi như xong. Khách quý hả? Vậy anh xem cái này của tôi, có phải là khách quý không? Thiệp mời chí tôn Trần Tiên. Anh cho dù có làm giả thiệp mời thì cũng làm giả một cái cho giống thật đi chứ. Đây mới là thiệp mời. Cái thứ anh đang cầm là cái gì? Hỗn xược. Đây là thiệp mời chí tôn. Chỉ có lục bộ thượng thư, khách quý chân chính cấp bậc này mới có thể sở hữu. Khách quý, mời vào trong. Thiệp mời chí tôn sao? Không thể nào. Sao có thể như vậy được? Chắc chắn là có sự nhầm lẫn. Anh đang nghi ngờ tôi sao? Tiên sinh, hai người này xử lý thế nào? Thu giữ thiệp mời của bọn họ, sau đó đuổi ra ngoài. Vâng. Phòng yến tiệc. Tiền Tư Tư. Tiểu Mạt, cậu xem yến tiệc hôm nay. Khách quý đầy nhà, hoành tráng chưa từng có. Nghe nói tất cả các phú hào quyền quý của Vân Châu đều đã đến rồi. Này, nếu chúng ta có thể tham gia yến tiệc như thế này thì còn phải nhờ vào Lý thiếu gia. Cảm ơn Lý thiếu gia đi. Cảm ơn Lý thiếu gia. Còn gọi Lý thiếu gia làm gì nữa? Bây giờ em cũng đã tự do rồi. Hôn ước giữa hai chúng ta có phải nên tiến hành rồi không? Lý thiếu gia, tôi còn phải suy nghĩ. Trần Tiên. Cái gì? Em vẫn còn nghĩ đến cái tên người thực vật đó sao? Hắn ta đã mất rồi. Lý thiếu gia, không phải, anh mau nhìn kìa. Vợ. Trần Tiên, anh. Vợ anh tỉnh rồi. Anh đã tỉnh lại rồi. Trần Tiên, anh vậy mà không mất mạng. Mấy năm nay em đã vất vả rồi. Em yên tâm, anh nhất định sẽ bù đắp thật tốt cho em. Trần Tiên, anh tỉnh lại là tốt rồi. Như vậy tôi cũng không cần cảm thấy tội lỗi nữa. Vợ, đừng gọi tôi như vậy. Chúng ta đã kết thúc rồi. Từ bây giờ chúng ta ai nấy sống cuộc đời của mình. Anh đừng đến làm phiền tôi nữa. Vợ, em có ý gì vậy? Anh còn mặt mũi mà hỏi sao? Anh thì sướng thật đấy. Nằm một cái là 3 năm, chẳng cần lo lắng gì cả. Anh có biết Tiểu Mạt 3 năm nay đã sống như thế nào không? Không cần nói với anh ta. Trần Tiên, anh có biết Tiểu Mạt 3 năm nay đã chịu bao nhiêu khổ cực và từ chối bao nhiêu chàng trai tài giỏi theo đuổi không? Chính là vì anh. Công ty của cô ấy mới, đừng nói nữa. Trần Tiên, anh tỉnh lại là tốt rồi. Nhưng mà tôi cũng nên bắt đầu một cuộc sống mới. Cuộc sống mới sao? Đúng vậy. Tiểu Mạt bây giờ là vị hôn thê của tôi. Cái tên đàn ông nghèo nàn như anh, cút ra ngoài. Anh ta là ai? Lý Tín Sương, thủ phú Vân Châu, trưởng tử Lý gia. Bây giờ cũng là vị hôn phu của Tiểu Mạt.
Những gì anh ta nói là thật sao? Đúng vậy. Không sai. Lý thiếu gia đã khổ sở theo đuổi Tiểu Mặt 3 năm trời. Nếu không phải vì anh, cái gánh nặng này, cô ấy đã sớm là thiếu phu nhân Lý gia rồi. Nếu anh còn chút lương tâm thì mau cút đi, đừng làm lỡ việc Tiểu Mặt gả vào hào môn. Hào môn sao? Lý gia. Đúng vậy. Lý gia chúng tôi là thủ phú Vân Châu, tài sản hơn 1000 tỷ, rồi hắc bạch, ai dám không nể mặt Lý gia chúng tôi chứ? Vậy nên tôi khuyên anh, cái tên đàn ông nghèo nàn, sau này đừng quấy rầy Tiểu Mặt nhà chúng tôi nữa, nếu không thì tôi sẽ khiến anh không thấy được mặt trời ngày mai đâu. Anh uy hiếp tôi hả? Anh còn cần phải uy hiếp sao? Tôi nói cho anh biết thế này nhé, Lý gia chúng tôi muốn bóp anh mất mạng còn dễ hơn bóp một con kiến nhiều. Anh thử xem. Đủ rồi, Trần Tiên, em đã nói rất rõ ràng rồi, chúng ta kết thúc rồi, anh đừng đến quấy rầy em nữa. Vậy là em vì anh ta mà từ bỏ tình cảm bao nhiêu năm nay của chúng ta sao? Tình cảm sao? Vậy anh có biết 3 năm nay em đã sống như thế nào không? Công ty của em khi đứng bên bờ vực phá sản, anh ở đâu? Khi em cần anh nhất, anh lại ở đâu? Anh biết rồi. Mấy năm nay em vất vả rồi, em yên tâm, anh nhất định sẽ bù đắp cho em thật tốt. Anh dựa vào cái gì mà bù đắp? Lý thiếu gia của chúng tôi là thủ phú Vân Châu đấy. Dựa vào anh sao? Một kẻ hôn mê 3 năm, một người thực vật bị xã hội đào thải. Trần Tiên, hãy đối mặt với hiện thực đi. Bây giờ anh chẳng còn gì cả. Còn điều em cần là một người có thể vì em che mưa chắn gió, có thể thực hiện những hoài bão lý tưởng của em. Những điều em nói đó, anh đều có thể làm được. Anh dựa vào đâu mà làm được? Dựa vào cái miệng của anh thôi sao? Trưởng thành lên đi, Trần Tiên, chúng ta đã không còn là người của cùng một thế giới nữa rồi, anh đi đi. Sau này chúng ta đừng gặp nhau nữa. Alo mẹ, sao mọi người vẫn chưa đến? Cái gì? Trần Tiên đã đuổi mọi người đi rồi sao? Anh quá đáng lắm, Trần Tiên. Anh dựa vào đâu mà đuổi mẹ em và em trai em đi? Sao em không hỏi họ đã làm những gì? Bất kể họ đã làm gì, anh cũng không nên vu khống họ. Là họ vu khống anh. Đủ rồi, Trần Tiên, em quá thất vọng về anh rồi. Sớm biết anh bây giờ là như vậy, em đã nên từ sớm rút ống thở của anh rồi. Cái gì? Thằng nhóc, anh vẫn chưa biết sao? Ống thở của anh là Tiểu Mặt tự tay rút ra đấy. Cái gì? Em đã rút ống thở của anh sao? Đúng vậy, là em rút. Em muốn anh mất mạng sao? Đúng vậy, vì em không thể để anh làm liên lụy em nữa. Không ngờ đấy, thằng nhóc này, anh đúng là mạng lớn thật đấy. Rút ống thở rồi mà vẫn sống sót được. Theo tôi thấy, anh đáng lẽ phải mất mạng từ 3 năm trước rồi, để khỏi hôm nay ở đây làm Tiểu Mặt nhà chúng tôi ghê tởm. Chúng ta đi thôi, đừng nói chuyện với hắn nữa. Được, đi. Tiểu Mặt, anh hỏi em lần cuối cùng, có phải hắn ta ép em rút không? Thằng nhóc này, mày điên rồi sao? Mày làm ơn đi, cái gánh nặng như mày còn cần người khác ép sao? Trần Tiên, anh cũng không nhìn xem đây là nơi nào. Anh dám đến gây rối sao? Người đâu? Trói hắn ta lại cho tôi, đuổi ra ngoài. Triệu Mạt, nói đi. Được, vậy em sẽ nói cho anh nghe. Là em tự tay rút ống thở của anh, không ai ép em cả, vì em đã chịu đựng đủ rồi. Câu trả lời này anh hài lòng chưa? Thằng nhóc, tao nói thật cho mày biết, vụ tai nạn 3 năm trước khiến mày trở thành người thực vật đó. Không phải là một tai nạn, là tao làm đấy. Anh chán sống sao? Sao tự nhiên lại có sấm sét vậy? Rồng lượn mây đen, tử khí bốc lên. Đây là nơi tiên nhân giáng thế. Nhưng tiếng sấm chấn động giữa đất bằng này, Lôi Cung nổi giận. Không hay rồi. Trường Minh Đạo, Tiểu Thiên Sư. Sư phụ, đây là tiên nhân nổi giận đấy. Minh Đạo, truyền lệnh thiên sư của ta,
Triệu tập 3.000 môn đồ của Thiên Sư Điện. Mau chóng đến đó. Vâng. Nơi có sấm chớp đó, đó là nơi nào? Khách sạn Đế Hào. Thì ra sư phụ đang ở khách sạn Đế Hào. Lập tức đi đến đó. Vâng. Chán sống sao? Kẻ chán sống là anh. Anh có biết ra tay ở đây sẽ có kết cục gì không? Trần Tiên, anh đang làm gì vậy? Người đâu? Bắt thích khách. Hắn ta là thích khách sao? Một bữa tiệc như thế này lại có thích khách lẻn vào được. Trần Tiên, anh muốn làm gì? Đây không phải nơi anh có thể gây rối. Em tránh ra. Hôm nay hắn ta chắc chắn phải mất mạng. Tiểu Mạt, em nghe thấy không? Hắn ta muốn anh mất mạng. Tôi sợ quá cơ. Trần Tiên, gan lớn thật. Bữa tiệc hôm nay chính là quy tụ toàn bộ quyền quý của Vân Châu. Ngay cả Lục Bộ Thượng Thư đại nhân cũng có mặt. Nhiều nhân vật lớn như vậy đều ở đây. Anh lại dám nói muốn lấy mạng Lý thiếu gia. Trần Tiên, mau xin lỗi Lý thiếu gia đi. Sao em không hỏi xem tại sao anh lại muốn lấy mạng hắn ta? Bất kể là lý do gì, anh cũng không thể ở đây làm càn vô pháp. Tôi thấy hắn ta chính là thấy cậu ở cùng Lý thiếu gia, tức giận lên rồi mất trí. Thằng nhóc, tôi nói cho anh biết, những người tham gia bữa tiệc hôm nay đều là những người danh gia quyền quý của Vân Châu. Hơn nữa còn có Hình Bộ Thượng Thư đại nhân đến dự. Anh dám ngay trước mặt Thượng Thư đại nhân mà hành hung. Thằng nhóc, anh rõ ràng là không coi luật pháp đại hạ ra gì. Kẻ nào dám không coi pháp luật đại hạ ra gì? Thượng Thư đại nhân, Hình Thiên Vinh, Hình Bộ Thượng Thư. Tại hạ là Lý Tín Sương của Lý gia Vân Châu. Chính là người này, không rõ lai lịch, lại còn đe dọa sát hại tại hạ. Mỗi người ở đây đều có thể làm chứng cho tại hạ. Đúng vậy, chúng tôi đều nghe thấy. Thượng Thư đại nhân, người này chắc chắn là thích khách. Xin đại nhân nghiêm trị, gan lớn thật. Người đâu? Bắt thích khách này lại cho ta. Hay cho một vị Hình Bộ Thượng Thư không phân biệt đúng sai, không điều tra nguyên nhân, vừa đến đã định tội cho ta. Ngươi là kẻ ăn không ngồi rồi, cũng dám xứng đáng nắm giữ quyền hành luật pháp sao? Trần Tiên, anh rốt cuộc có biết anh đang nói gì không? To gan, nhiều người như vậy chỉ điểm anh, lại còn dám cãi chày cãi cối, lại còn bất kính với bản vương. Tội càng thêm nặng. Những gì họ nói chính là sự thật, chẳng phải vậy sao? Tôi nói cho anh biết, những người có mặt ở đây đều là danh nhân quyền quý của Vân Châu. Lời khai của bọn họ, Thượng Thư đại nhân chắc chắn sẽ chấp nhận. Không sai. Với thân phận của những người có mặt ở đây, làm sao có thể vu oan cho anh được? Được. Nói về thân phận đúng không? Vậy thì chỉ một mình ngươi, một Hình Bộ Thượng Thư bé nhỏ, còn không xứng để định tội ta. Lão Hình, Lý Tứ Phương, Lễ Bộ Thượng Thư, ông thế này là đã đá phải tấm sắt rồi. Nếu nói rằng ngay cả lão Hình cũng không thể định tội ngươi, vậy thì thêm ta, Lễ Bộ Thượng Thư, Lý Tứ Phương thì sao? Chỉ với ngươi cũng không xứng. Buồn cười thật. Đây là lần đầu tiên trong bao nhiêu năm qua có kẻ dám trực tiếp khinh thường hai vị Công Tôn Giác, Hộ Bộ Thượng Thư. Thằng nhóc, ta là Hộ Bộ Thượng Thư, Công Tôn Giác. Ba người chúng ta đủ rồi chứ? Không đủ. Vậy thì thêm ta, Công Bộ Thượng Thư Lỗ Công. Lỗ Công, Công Bộ Thượng Thư. Và cả ta, Liêu Thanh Thiên, Binh Bộ Thượng Thư. Binh Bộ Thượng Thư, Liêu Thanh Thiên. Và cả ta, Chu Vũ, Lại Bộ Thượng Thư. Ta là Lại Bộ Thượng Thư, Chu Vũ. Lục Bộ Thượng Thư chúng ta có thể quyết định mọi việc của đại hạ từ lớn đến nhỏ, 10 vạn 8 ngàn việc. Lục Bộ Thượng Thư chúng ta cùng nhau, lần này đủ rồi chứ? 6 người các ngươi cộng lại cũng không xứng để định tội ta. Ngươi, thằng nhóc, anh thật to gan, còn dám nói Lục Bộ Thượng Thư đại nhân không thể định tội anh. Tôi thấy hắn ta ngủ 3 năm, ngủ đến ngu ngốc luôn rồi. Thằng nhóc, anh ngang ngược càn rỡ, dám nói Lục Bộ Thượng Thư đại nhân không thể định tội anh. Tôi thấy hôm nay anh đã đến hồi kết rồi, bắt hắn lại. Tất cả dừng tay.
Cô ta là ai? Cô ngay cả cô ta cũng không biết sao? Cô ấy là cháu gái của Từ tể tướng Từ Nhược Chân. Thì ra là cháu gái của Từ tể tướng, vị lão thần ba triều thảo nào. Từ tiểu thư, cô nhất định phải cẩn thận, tránh xa tên thích khách này ra một chút. Thích khách sao? Đúng vậy, chính là tên khốn này, giữa thanh thiên bạch nhật muốn hành thích Lý thiếu gia, hơn nữa còn buông lời bất kính với Lục bộ thượng thư đại nhân. Tiểu tư, Tiểu Mạt, cậu đừng mềm lòng nữa. Tên khốn này, ngay cả thượng thư đại nhân cũng dám khiêu khích. Nếu cậu còn giúp hắn nói đỡ, cẩn thận liên lụy đến chính mình. Trần Tiên, sao anh lại trở nên như vậy? Anh hãy xin lỗi các thượng thư đại nhân đi, tôi sẽ cầu xin họ tha thứ cho anh. Ta đã nói rồi, bọn họ không xứng. Đúng là một kẻ cuồng vọng. Nếu đúng là ngươi cứ yên tâm, nếu như hôm nay bản quan ở đây, nhất định sẽ bắt giữ hắn, vào nhà lao hình bộ, hỏi cung thật kỹ. Không sai, bữa tiệc hôm nay vô cùng quan trọng, không thể vì xuất hiện một người như vậy mà xảy ra sai sót. Vậy thì làm phiền lão hình rồi. Được, vừa rồi tôi chỉ là dùng lời nói kích động hắn một chút, không ngờ hắn lại lộ ra sơ hở. Hơn nữa, đối với các vị thượng thư đại nhân ăn nói bất kính, rõ ràng là có ý đồ bất chính. Nói như vậy thì tôi phải đa tạ Lý thiếu gia rồi. Từ tiểu thư quá khen rồi. Bữa tiệc lần này do Từ tể tướng đích thân chủ trì. Hơn nữa trong lòng tôi luôn kính trọng Từ tể tướng, cho nên làm sao có thể cho phép một thích khách phá hỏng bữa tiệc tối quan trọng như vậy. Rất tốt. Từ tiểu thư, cô có ý gì? Trần tiên sinh là khách quý mà tôi đặc biệt mời đến. Các người dám vu khống hắn là thích khách? Cái này làm sao có thể chứ? Trần Tiên, hắn ta chỉ là một tên vô dụng, làm sao có thể là khách quý mà cô mời chứ? Lý Tín Sương, anh đang nghi ngờ tôi sao? Tôi không dám. Từ tiểu thư, chúng tôi làm sao dám nghi ngờ cô chứ? Chỉ là có phải cô đã bị tên vô dụng này lừa gạt rồi không? Từ tiểu thư, cô có lẽ không biết, người này là chồng cũ của tôi. Trước đây vì một tai nạn đã trở thành người thực vật, nằm liệt giường dòng dã 3 năm. Hắn có tài cán gì tôi đều biết rõ, làm sao có thể là khách quý của phủ cô chứ? Đúng vậy, trừ khi là hắn dùng lời ngon tiếng ngọt lừa gạt gạ gẫm. Triệu Mạt, trong mắt cô, tôi là một người như vậy sao? Anh là người như thế nào? Vừa rồi đã thể hiện rõ như ban ngày rồi. Không biết trên dưới, tự cao tự đại. Ngoài việc dùng lời ngon tiếng ngọt dụ dỗ, anh dựa vào đâu mà có thể khiến Từ tiểu thư nhìn anh bằng con mắt khác? Từ tiểu thư, tôi muốn nhắc nhở cô, hắn ta từ khi tỉnh lại hình như mắc chứng hoang tưởng. Những lời hắn nói với cô tuyệt đối đừng tin là thật. Triệu tiểu thư, tôi còn muốn nhắc nhở cô thật sự là quá không hiểu hắn rồi. Trần tiên sinh thủ đoạn cao minh, tôi tận mắt chứng kiến. So với người mà cô đang tìm bây giờ, mạnh hơn gấp 10 vạn 8 ngàn lần. Cái gì? Cảm ơn cô đã nhường hắn cho tôi. Nếu đã là khách quý của cháu gái Nhược Chân, vậy người này chắc chắn không phải là thích khách. Đúng vậy, nghĩ lại tất cả chỉ là một sự hiểu lầm. Nếu đã là một sự hiểu lầm, vậy mọi người giải tán đi. Giải tán đi. Tiểu Mạt, Trần Tiên này rốt cuộc đã dùng thủ đoạn gì mà lại lừa được Từ tiểu thư như vậy? Với cái kiểu của hắn vừa nãy còn cứ khăng khăng nói muốn bồi thường cho cậu. Tôi khinh đồ cha nam. Từ tướng là lão thần ba triều, môn sinh khắp triều đình, hắn làm sao có thể trèo lên cành cao như vậy được? Đừng nói nữa, tiểu tư, người này không có tài năng thật sự, chỉ biết dùng lời lẽ hoa mỹ, sớm muộn gì cũng bị người khác vạch trần. Đúng vậy, chó mà không bỏ được tận ăn phân. Tôi xem đến lúc sự việc bại lộ, hắn sẽ kết thúc thế nào. Cháu gái Nhược Chân, Từ tướng đâu rồi? Không đến cùng cháu sao? Công tôn thúc thúc, ông nội cháu không khỏe, nên bảo cháu mang theo Ngự tứ tiên tỷ đến đây trước.
Ngự tứ tiên tỷ sao? Ngự tứ tiên tỷ hả? Đây là cái gì vậy? Không biết, cứ xem rồi nói sau. Chắc hẳn có liên quan đến bữa tiệc tối nay. Tứ tướng đích thân chủ trì bữa tiệc này. Hơn nữa, còn mời các danh nhân, các tầng lớp ở Vân Châu, thậm chí còn mời mấy vị thượng thư đại nhân. Chắc hẳn đây nhất định là một sự kiện lớn. Chắc hẳn chư vị vẫn chưa biết bữa tiệc tối nay được tổ chức vì lý do gì phải không? Xin công tôn đại nhân chỉ rõ. Tôi chỉ biết bữa tiệc tối nay do tứ tướng tổ chức, chúng tôi được mời đến. Bữa tiệc hôm nay do quốc chủ đích thân căn dặn, mục đích là để tìm một người. Không thể nói là người. Hôm nay cầu vồng trắng xuyên mặt trời, có Trích Tiên giáng thế ngay tại Vân Châu này. Trích Tiên sao? Nhược Chân, cháu cũng không biết chuyện này sao? Ông nội cháu chỉ bảo cháu mang theo tiên tỷ đến đây trước, không nói cho cháu nguyên nhân cụ thể. Tứ tướng quả nhiên là người lão luyện và thận trọng. Đúng vậy, chuyện Trích Tiên giáng thế có liên quan trọng đại. Tứ tướng có chút thận trọng cũng có thể hiểu được. Tiên tỷ này chính là do quốc chủ đích thân ban tặng, là trí bảo dâng lên cho Trích Tiên giáng thế. Trích Tiên cầm tiên tỷ này có thể ngang hàng với quốc chủ. Trăm quan cúi đầu, tất cả tài nguyên của đại hạ tùy ý điều phối. Các vị đại nhân, quả thật có tiên nhân hạ phàm sao? Đó là đương nhiên. Lúc đó trời xuất hiện dị tượng, Bắc Lương Vương, lão thiên sư của Thiên Sư Điện và Võ Nguyên Soái đã tận mắt chứng kiến. Là do lão thiên sư đích thân nói ra. Quốc chủ có lệnh, Trích Tiên giáng thế và vận mệnh đại hạ có mối liên hệ mật thiết. Bất cứ ai chỉ cần tìm được Trích Tiên liền có thể thăng quan tiến chức, một bước lên mây. Ở đại hạ không ai có thể hiểu rõ Vân Châu hơn Lý gia chúng tôi. Đến lúc đó chắc chắn là chúng tôi sẽ tìm thấy Trích Tiên đại nhân trước. Khi đó Lý gia chúng tôi sẽ thăng tiến như diều gặp gió, bay lên trời cao. Đến lúc đó ngay cả từ Nhược Chân cô cũng phải ngoan ngoãn quỳ xuống trước mặt ông đây. Đúng vậy, Lý thiếu gia chính là người có quyền lực lớn ở Vân Châu này. Ngoài cậu ấy ra, chúng ta e rằng không có cơ hội rồi. Có lẽ tiên duyên của tôi không tệ, vận may còn tốt hơn thì sao? Anh đó, đừng nghĩ nữa. Các người đang tìm tôi sao? Anh không định nói anh chính là Trích Tiên đại nhân, có thể thay đổi vận mệnh đại hạ đó chứ? Tại sao không thể là tôi? Tôi không nghe nhầm chứ? Anh lại dám nói mình là Trích Tiên đại nhân? Này các vị đều nghe thấy rồi chứ? Trần tiên sinh, chuyện của Trích Tiên là việc trọng đại. Hãy tin tôi. Ngông cuồng tự đại, không coi ai ra gì. Trần Tiên, những gì anh đã làm sau khi tỉnh lại thực sự khiến tôi quá thất vọng rồi. Sau khi tôi tỉnh lại, cô đã tìm hiểu về tôi chưa? Cô đã từng nghe tôi nói một lời nào chưa? Trần Tiên, anh đừng quá đáng, được không? Với cái bộ dạng này của anh mà còn là Trích Tiên giáng thế sao? Tôi thấy anh nhiều nhất cũng chỉ là một người đàn ông vô dụng, trốn sau lưng phụ nữ thôi. Cô nói gì? Thôi được rồi, đàn gảy tai trâu, đừng nói nhiều với cô ta nữa. Thằng nhóc, cậu có biết mạo danh tiên nhân là tội gì không? Đó là Trích Tiên giáng thế từ trời cao. Tiên nhân nổi giận, đừng nói là Từ tiểu thư, ngay cả quốc chủ cũng không bảo vệ được cậu đâu. Nể mặt cháu gái Nhược Chân, nếu bây giờ cậu quỳ xuống xin lỗi mọi người, chúng tôi có thể không truy cứu những lời cậu vừa nói. Công tôn thúc thúc, anh ấy không có ý đó. Vậy là ý gì? Cháu gái Nhược Chân, vừa rồi chúng ta đã nể mặt cháu, không so đo với cậu ta nữa, nhưng cậu ta lại càng ngày càng quá đáng. Bây giờ ngay cả tiên nhân cũng dám mạo danh, thật là to gan lớn mật. Từ tiểu thư, tôi đã nói với cô trước đây, hắn đã điên rồi. Cô lại xem hắn như một bảo bối vậy, thật sự đáng cười. Còn không mau quỳ xuống xin lỗi. Quỳ xuống xin lỗi. Quỳ xuống xin lỗi. Thằng nhóc, chúng ta đã cho cậu cơ hội, là do cậu không biết trân trọng. Người đâu? Bắt lấy người này, giải vào thiên lao. Vâng. Không được,
Hắn là khách quý của Từ phủ ta. Cháu gái Nhược Chân mạo danh trích tiên giáng trần là tội tử hình. Cho dù là khách của cháu cũng không thể to gan làm càn như vậy. Trần Tiên, đừng tưởng rằng có Từ tiểu thư che chở cho anh có thể làm càn vô pháp. Tôi nói cho anh biết, vô dụng chính là vô dụng. Bây giờ quỳ xuống xin lỗi tôi. Có lẽ tôi có thể tha cho anh một mạng. Xương của ta quá cứng, không quỳ xuống được. Hay là ngươi quỳ đi. Trần Tiên, anh đang làm gì vậy? Anh mau buông ra. Anh có biết mình đang làm gì không? Buông tay, thật to gan. Dám ở đại hội tầm tiên trước mặt hành hung, không coi pháp luật ra gì, phải nghiêm trị không tha, để chấn chỉnh kỷ cương pháp luật. Tất cả còn ngây người ra đó làm gì? Đem người này đưa vào thiên lao. Không được, đưa Từ tiểu thư đến nơi an toàn cho ta. Trần Tiên, nếu ngươi bây giờ lập tức dừng tay, xin lỗi Lý thiếu gia, chúng ta còn có thể miễn tội tử hình cho ngươi. Nếu không thì bản quan chỉ có thể hạ lệnh lấy mạng ngươi ngay tại chỗ. Chỉ với các ngươi mà còn muốn lấy mạng ta sao? Lý thiếu gia, ta chính là hình bộ thượng thư đương triều, có quyền tiên trảm hậu tấu. Có gì mà không dám. Nghĩ đến việc ngươi là khách của Từ tiểu thư, chúng ta cũng không muốn tận diệt. Ngươi đừng rượu mời không uống mà lại muốn uống rượu phạt chúng ta. Là lục bộ thượng thư của đại hạ vương quốc đương triều, trên đời này trừ quốc chủ ra vẫn chưa có bất kỳ ai có thể chống đối 6 người chúng ta. Có lẽ trong phàm trần tục thế, thân phận các ngươi cao quý, nhưng trong mắt bản tôn, các ngươi chỉ là phàm trần tục tử, những con ếch ngồi đáy giếng tự cho mình là đúng. Ngươi, Trần Tiên, anh thật sự điên rồi. Anh bị tôi kích động sao? Nếu thật sự là như vậy, tôi có thể bỏ tiền đưa anh đi bệnh viện tâm thần chữa trị. Tiểu Mạt, bây giờ cậu còn quan tâm đến hắn làm gì vậy? Hắn làm gì còn cái phúc khí mà được vào bệnh viện tâm thần chứ? Ngay cả khi có vài vị đại nhân cầu xin, thì nửa đời sau của hắn cũng chỉ có thể sống trong thiên lao. Đợi anh bị áp giải vào thiên lao, tôi nhất định sẽ tìm anh để báo thù mối thù phế ngón tay ngày hôm nay. Có bản lĩnh, ngươi bây giờ hãy tìm bản tôn báo thù đi. Bắt hắn lại. Không ai được bắt hắn. Cháu gái Nhược Chân, tránh ra. Từ tiểu thư này rốt cuộc đã bị cho uống loại thuốc mê nào vậy? Đến tận bây giờ vẫn còn bảo vệ Trần Tiên. Cô tin tôi không? Ta không ngờ rằng sau khi bản tôn tỉnh lại, người duy nhất tin tưởng ta lại là Từ tiểu thư. Nếu đã như vậy, bản tôn hứa sẽ bảo đảm Từ gia của cô trăm đời phú quý, đứng trên vạn vạn người. Trần Tiên, anh có biết mình đang nói gì không? Từ tiểu thư là đại tiểu thư của phủ tể tướng đấy. Anh lại dám không biết xấu hổ mà nói muốn bảo đảm phú quý cho cô ấy. Đây thật sự là chuyện nực cười nhất mà tôi từng nghe trong đời. Từ tiểu thư, hắn rõ ràng đã điên rồi. Cô lại tin lời của một kẻ điên sao? Triệu tiểu thư, quyết định của ta Từ Nhược Chân còn chưa đến lượt cô phải xen vào. Hôm nay ta ở đây, không ai được động vào hắn. Điên rồi, cô cũng điên rồi. Người khác cười ta quá điên cuồng, ta cười người khác không nhìn thấu. Đủ rồi, Trần Tiên, anh rốt cuộc muốn làm loạn đến khi nào? Đừng chỉ có Từ tiểu thư chống lưng cho anh mà anh có thể ở đây làm càn vô lối. Tiểu Mạt, đến bây giờ cậu vẫn chưa nhìn ra sao? Hắn chính là ỷ vào có sự giúp đỡ của Từ tiểu thư. Dù sao, đó là cháu gái của Từ tướng mà. Nhưng không hiểu vì sao lại bị hắn lừa gạt đến mức răm rắp nghe lời. Có cô ấy chắn trước mặt, ngay cả khi có vài vị đại nhân ở đây, cậu cũng không thể dùng vũ lực. Chẳng qua chỉ là một tên vô dụng trốn sau lưng phụ nữ mà thôi. Cô ấy có thể bảo vệ anh nhất thời, nhưng có bảo vệ được anh cả đời không? Cháu gái Nhược Chân, cháu che chở mù quáng như vậy, nếu Từ tướng biết được sẽ đau lòng biết bao. Ông nội tôi nhất định sẽ ủng hộ tôi.
Trần Tiên, nếu anh thật sự là một người đàn ông thì hãy bước ra khỏi sau lưng Từ tiểu thư đi. Đúng vậy, anh không phải rất ngông cuồng sao? Có bản lĩnh, đừng trốn sau lưng phụ nữ chứ. Anh đừng đi, bọn họ đang khiêu khích anh đấy. Từ tiểu thư, tấm lòng của cô tôi đã nhận rồi, nhưng chuyện lát nữa cô cứ chờ xem đi. Cái thứ này khá tốt, ta đành nhận vậy. To gan, hỗn xược, vô pháp vô thiên, ngươi đúng là không muốn sống nữa rồi. Tiên tỷ này là do quốc chủ ban tặng cho vị trích tiên giáng trần, ngươi lại dám mạo phạm, còn không mau đặt tiên tỷ xuống. Cái thứ này chẳng phải là ban cho ta sao? Giờ ta đã nhận rồi. Sao các ngươi từng người một đều trông không vui vẻ gì vậy? Thằng nhóc, anh vừa rồi mạo danh tiên nhân thì cũng thôi đi, giờ đây ngay cả tiên tỷ do quốc chủ ban tặng cũng dám tự tiện động vào. Anh là sợ mình mất mạng không đủ nhanh sao? Điên rồi, thật sự là điên rồi. Anh thật sự coi mình là trích tiên giáng trần sao? Ta vẫn nói câu nói đó, tại sao lại không thể là ta? Anh chẳng là cái thá gì. Anh, một tên vô dụng đã sống thực vật 3 năm, làm sao có thể là tiên nhân hạ phàm được chứ? Các vị đại nhân, người này gan to tày trời, ngay cả tiên tỷ do quốc chủ ban tặng cũng dám mạo phạm, đúng là không coi pháp luật ra gì, tội đáng mất mạng. Mong các vị đại nhân hạ lệnh tru sát hắn, diệt cửu tộc của hắn. Đúng vậy, xin các vị đại nhân hạ lệnh xử tử hắn ngay tại chỗ, diệt cửu tộc của hắn. Tiểu Mạt, cậu còn ngây ra đó làm gì? Tôi chỉ đang nghĩ, trong cửu tộc có bao gồm tôi không? Em đã ly hôn với hắn ta rồi, chắc chắn không bao gồm em. Đúng vậy, đã ly hôn rồi, quả thật không nằm trong cửu tộc. Nhưng mà Triệu tiểu thư phải cắt đứt mối quan hệ này một cách triệt để mới được. Thôi được, anh tự đến nạp mạng, đừng trách tôi. Xin đại nhân hạ lệnh xử tử hắn ngay tại chỗ, diệt cửu tộc của hắn. Xử tử ngay tại chỗ, diệt cửu tộc của hắn. Xử tử ngay tại chỗ, diệt cửu tộc của hắn. Được. Trần Tiên mạo phạm tiên tỷ, mạo danh trích tiên giáng trần, đại nghịch bất đạo. Bản quan lấy danh nghĩa hình bộ thượng thư tuyên án, xử tử hắn ngay tại chỗ. Ngay tại chỗ cái gì? Ông nội, cuối cùng ông cũng đến rồi. Bái kiến tử tướng. Các ngươi, có ai có thể nói cho ta biết rốt cuộc ở đây đã xảy ra chuyện gì không? Đại hội tầm tiên là một sự kiện long trọng như vậy, vậy mà các ngươi lại ở đây là hét đòi đánh đòi chém, khiến không khí căng thẳng như vậy. Tử tướng, cuối cùng ngài cũng đến rồi. Chính là Trần Tiên này, lại dám ở đại hội tầm tiên mạo danh tiên nhân. Tôi đã trách mắng hắn vài câu, hắn lại động thủ với tôi. Là ngươi đã xảy ra xung đột với Trần Tiên sinh sao? Đúng vậy, người này gan to tày trời, khinh thường thiên pháp, đúng là tội đáng mất mạng. Từ tể tướng, người này gan to tày trời, dám mạo danh tiên nhân, xúc phạm tiên tỷ do hoàng thượng ban. Hạ quan đang định xử tử hắn. Xử tử sao? Đúng vậy, còn phải diệt cửu tộc của hắn. Cái gì? Từ Phượng Niên, ngươi đến hơi muộn đấy. Này thằng nhóc, anh gan to thật đấy. Từ tể tướng là lão thần ba triều, là tể tướng đương triều, dám gọi thẳng tên húy của ngài ấy. Tôi thấy thằng nhóc anh là không có chút lễ nghi tôn ti nào cả. Trần Tiên, anh dám trước mặt Từ tể tướng mà còn kiêu ngạo như vậy. Đừng tưởng rằng dựa vào mối quan hệ giữa anh và Từ tiểu thư là có thể bảo vệ được anh. Ta vốn dĩ không hề có ý định dùng hai người họ để bảo vệ anh. Tiểu Mạt, cậu với hắn ta có gì mà nói nữa chứ? Tên này đã kiêu ngạo đến mức muốn bảo đảm trăm đời phú quý của Từ gia. Anh là một kẻ không một xu dính túi, tên ăn mày thối tha, lại dám bảo đảm phú quý của nhà tể tướng, lại còn trăm đời phú quý nữa chứ. Thật sự là làm tôi mắc cười quá đi mất. Hắn ta thật sự nói như vậy sao? Đúng vậy, Từ tể tướng, người này khinh thường phủ tể tướng của các ngài. Tôi là một người ngoài cũng không thể chịu nổi nữa rồi. Từ tể tướng, lão phu Từ Phượng Niên bái kiến Trần tiên sinh.
Tư tể tướng, ngài đây là... Tư tể tướng, ngài không phải là hồ đồ rồi chứ? Ông nội, ngài... Lão phu bây giờ đầu óc vẫn còn rất tỉnh táo. Đứng dậy đi. Nếu ngươi thật sự muốn cảm ơn thì hãy cảm ơn cháu gái của ngươi đi. Trong toàn bộ buổi tiệc này, từ đầu đến cuối, chỉ có một mình cô ấy đứng về phía ta. Được. Nhược Chân, con đúng là một đứa trẻ ngoan. Trần tiên sinh là khách quý của Từ Phượng Niên ta, cũng là khách quý của phủ tể tướng ta. Các ngươi ai dám đắc tội Trần tiên sinh chính là đối đầu với Từ Phượng Niên ta. Cái này không thể nào. Hoàn toàn không thể nào. Chỉ dựa vào hắn ta sao? Chính là dựa vào Trần tiên sinh. Hắn đã cứu mạng lão phu. Không sai. Hôm nay nếu không phải Trần tiên sinh ra tay cứu giúp, ông nội đã hồn về địa phủ rồi. Đại hội tầm tiên hôm nay e rằng cũng phải đổi người khác chủ trì rồi. Cái này thảo nào Từ tiểu thư lại ủng hộ hắn ta như vậy. Thì ra là hắn đã cứu tính mạng của Từ tể tướng. Nhưng mà hắn ta không phải vừa mới tỉnh lại sao? Có lẽ vẫn còn ở bệnh viện chứ. Này, cậu quên rồi sao? Bệnh viện đó là sản nghiệp của nhà Từ tể tướng. Thảo nào. Vậy thì vận may của hắn ta tốt quá rồi. Nhưng mà hắn ta cứu người từ khi nào vậy? Có lẽ chỉ là trùng hợp thôi. Hoặc cũng có thể chỉ là Từ tể tướng biết ơn báo đáp. Các ngươi vừa rồi đã làm gì với ân nhân của lão phu? Từ tể tướng, cho dù hắn ta là ân nhân cứu mạng của ngài, nhưng cũng quá ngông cuồng rồi. Ngài xem, Ngự Tứ Tiên tỷ kia bây giờ vẫn còn trong tay hắn ta kìa. Chẳng qua chỉ là một khối đá vụn mà thôi. Để ân nhân của lão phu chơi đùa một chút thì có sao? Từ tể tướng, đây là vật quốc chủ ngự ban, dành cho vị trích tiên dáng thế kia. Làm sao có thể mạo phạm được? Sao lại gọi là mạo phạm? Ân nhân của lão phu làm hỏng nó sao? Nhưng mà cái này đủ rồi. Về phía quốc chủ, lão phu tự sẽ giải thích. Lão phu là lão thần ba triều, chắc hẳn quốc chủ cũng không đến nỗi ngay cả chút thể diện này cũng không để lão phu chứ. Ngược lại là các ngươi vừa rồi đã làm gì với ân nhân của lão phu? Các ngươi thật sự nghĩ lão phu đã già yếu, không nhấc nổi đao sao? Ý của Từ tể tướng là xin lỗi đi, mau xin lỗi ân nhân của lão phu. Từ tể tướng, cái này làm sao có thể chứ? Hắn ta chỉ là một... Cái này lão phu đang cứu các ngươi đấy. Mau xin lỗi, đừng để lão phu phải nói lần thứ ba. Từ tướng, ngài đừng kích động. Nếu ngài đã lên tiếng, vậy thì chúng tôi sẽ xin lỗi Trần tiên sinh là được. Trần tiên sinh, trước đây là do chúng tôi đã mạo phạm ngài, mong Trần tiên sinh rộng lòng tha thứ. Trần tiên sinh, tôi có tính khí nóng nảy, thật có lỗi. Xin lỗi Trần tiên sinh, trước đây lão phu nói chuyện có hơi nặng lời, tại đây xin được thành thật xin lỗi Trần tiên sinh. Trước đây chúng tôi là vì đại hội tầm tiên, thật sự là bất đắc dĩ, tại đây xin được gửi lời xin lỗi đến ngài. Trần tiên sinh là người rộng lượng, xin hãy tha thứ tội bất kính của chúng tôi. Này Tiểu Mạt, tớ không phải đang mơ đấy chứ? Đây vẫn là người mà chúng ta từng quen biết, Trần Tiên kia sao? Này, những người này là các vị lục bộ thượng thư đại nhân đấy, mà lại đều phải xin lỗi anh ấy. Tiểu Tư, bây giờ tớ hơi bối rối. Tiểu Mạt, bây giờ xem ra Trần Tiên này còn hơn Lý Tín Sương không biết bao nhiêu lần. Này, Lý gia ở đây, còn chẳng được xếp hạng nữa là... Tớ biết rồi. Cái này không thể nào. Trần Tiên, hắn dựa vào cái gì? Hắn chỉ là một tên đàn ông dựa dẫm vào phụ nữ mà thôi. Ngươi câm miệng cho ta. Danh tính của Trần tiên sinh cũng là thứ mà các ngươi có thể gọi thẳng sao? Trần tiên sinh, có hài lòng không? Đây chính là lời xin lỗi mà bọn họ nói sao? Chỉ là lời nói suông mà thôi, không có chút thành ý nào. Trần Tiên, anh đừng quá đáng. Mấy vị này đều là thượng thư đại nhân đó, có thể hạ mình xuống để xin lỗi anh đã phải đốt hương cao rồi. Đúng vậy, nếu không phải anh tình cờ cứu Từ tướng, những nhân vật lớn này hoàn toàn sẽ không thèm nhìn anh bằng nửa con mắt. Trần Tiên, tôi thừa nhận trước đây là tôi đã xem thường anh,
Tôi cũng xin lỗi anh. Nhưng mà đây không phải nơi anh có thể gây rối. Biết đủ rồi, dừng lại đi. Triệu tiểu thư đừng kích động. Lời Trần tiên sinh nói cũng không sai. Dù sao thì xin lỗi cũng phải dâng lên chút thành ý. Bản quan nguyện ý dâng lên 50 triệu, thỉnh cầu Trần tiên sinh tha thứ. Ta cũng nguyện ý dâng lên 50 triệu, thỉnh cầu Trần tiên sinh tha thứ. Chúng ta cũng vậy. Trần tiên sinh có hài lòng không? Tiền ta không cần. Các ngươi dùng mạng để đền. Cái gì? Trần tiên sinh thật biết nói đùa. Ta đâu có nói đùa. Ban đầu các ngươi đã nói thế nào? Nói muốn tại chỗ xử tử ta, chu di cửu tộc. Sao vậy? Thấy bây giờ gió đã đổi chiều, muốn dùng 50 triệu để mua mạng cửu tộc của các ngươi sao? Trần Tiên, ngươi đừng quá đáng. Từ tướng, ngài cũng thấy rồi đó. Không phải chúng ta không nể mặt ngài đâu, là thằng nhóc này quá ngông cuồng. Chúng ta là lục bộ thượng thư đương triều. Cho dù là quốc chủ muốn giáng tội cho chúng ta, cũng phải do toàn triều văn võ bàn bạc mới được. Ngươi là cái thá gì? Chúng ta cũng là nể mặt từ tướng mới tự hạ thấp thân phận. Ngươi đừng được voi đòi tiên. Từ lão, sự việc đã đến nước này thì đừng trách chúng ta nữa. Các ngươi hãy quyên sinh tại chỗ. Bản tôn có thể đảm bảo không liên lụy đến người nhà. Nếu không, điều đang chờ đợi 6 gia tộc của các ngươi sẽ là tai họa diệt vong. Trần Tiên, ngươi vậy mà dám uy hiếp các vị thượng thư đại nhân, chính là tự muốn nạp mạng. Cho dù từ tướng ở đây cũng không bảo vệ được ngươi. Đúng vậy, kẻ tiểu nhân đắc chí thì ngông cuồng. Ông nội, chuyện này phải làm sao đây? Ông mau khuyên Trần Tiên đi. Ta nào dám chứ. Từ tướng, chúng tôi kính trọng ông là lão thần ba triều, công lao hiển hách. Thế nhưng giờ đây, kẻ này lại dám hung hăng bức người như vậy. Xin thứ lỗi cho hạ quan, không thể nể mặt ông được nữa. Đúng vậy, kẻ này hôm nay nhất định phải mất mạng. Người đâu? Đưa từ tể tướng và từ tiểu thư xuống nghỉ ngơi. Những người còn lại bắt hắn lại, lấy mạng tại chỗ. Ta xem ai trong các ngươi dám. Từ tể tướng, chuyện này đã không còn chỗ để xoay chuyển. Người đâu? Đưa từ lão đi nghỉ ngơi. Hôm nay Trần Tiên coi thường pháp luật, xúc phạm thiên uy, tội đáng chu diệt. Ta đề nghị chu diệt cửu tộc của kẻ này. Các vị có ý kiến gì không? Ta lại bộ thượng thư Chu Vũ tán thành. Ta lễ bộ thượng thư Lý Tứ Phương tán thành. Ta hậu bộ thượng thư Công Tôn Giác tán thành. Ta binh bộ thượng thư Lưu Thanh Thiên tán thành. Ta công bộ thượng thư Lỗ Công tán thành. Không được, tuyệt đối không được. Từ tể tướng, chuyện này ông đừng nhúng tay vào nữa. Các ngươi còn không mau lên. Trần Tiên, anh khó khăn lắm mới tỉnh lại, nhất định phải tự mình giày vò mình đến mất mạng mới vui sao? Ta đã nói rồi, ngươi sẽ không hiểu ta đâu. Thôi vậy, ta Trần Tiên làm việc chưa bao giờ cần giải thích với người khác. Được lắm Trần Tiên, nếu đã như vậy, từ hôm nay trở đi giữa chúng ta không có một chút liên quan nào. Tính mạng của anh không có chút liên quan nào với tôi. Yên tâm đi, ngươi đã không còn trong tiểu tộc của ta. Chuyện này sẽ không liên lụy đến ngươi. Tiểu Mạt, loại người này tự làm tự chịu, tự đến nạp mạng, không cần thiết vì hắn lãng phí lời nói. Đúng vậy, chúng ta đều đã cho hắn cơ hội rồi, nhưng hắn ta không biết trân trọng. Được, vậy thì ta cũng cho các ngươi một cơ hội. 3 giây. 3 giây cuối cùng, các ngươi quyên sinh tạ tội. Nếu không, sẽ gây họa cho cả tộc. Tiêu rồi, tất cả đều tiêu tùng rồi. Các ngươi mau xin lỗi Trần tiên sinh, nếu không hậu quả khó lường đó. Lỗ gia của ta ở đại hạ đã đứng vững 100 năm không đổ. Đừng nói là 3 giây, cho dù cho hắn 3 kiếp, hắn cũng không thể động đến lỗ gia của ta. Trong vòng 3 giây khiến người máu bắn tung tóe tại chỗ, chu diệt cửu tộc.
Hay. Tên nhóc mất mạng đến nơi rồi mà vẫn còn giả thân giả quỷ. Ta thấy ngươi thật là không thể hiểu nổi. Hôm nay chỉ có máu của ngươi mới có thể xoa dịu cơn giận của tiên nhân giáng trần, mới có thể bảo vệ luật pháp đại hạ của ta. Một, Trần Tiên, nếu ngươi không mất mạng thì đó chính là đối với luật pháp đại hạ của ta sự sỉ nhục lớn nhất. Giây cuối cùng này ta đếm giúp ngươi vậy. Trần Tiên, ta xem ngươi còn có thể giả vờ đến bao giờ nữa. Hết giờ rồi. Nếu các ngươi đã cố chấp không tỉnh ngộ, vậy thì cũng đừng trách ta. Ta có thể khẳng định người này quả thật đã điên rồi. Thật nực cười cho chúng ta lại đi so đo với một kẻ điên. Công tôn đại nhân nói không sai. Ta thấy tên nhóc này cũng điên rồi. Trần Tiên, rốt cuộc anh đã làm loạn đủ chưa? Kiếm của ta vô tướng vô hình, nhưng lại dùng đại thần thông cắt đứt đường phúc duyên khí vận của các ngươi. Sau này các ngươi sẽ chỉ gặp nhiều tai ương, gây họa cho cả gia tộc. Đến bây giờ vẫn còn nói lời mê hoặc lòng người. Hôm nay ta sẽ đứng ở đây. Ta muốn xem ngươi làm thế nào để mấy nhà chúng ta gặp nhiều tai ương. Trần Tiên, ngươi... Lão gia, không hay rồi. Căn nhà cũ của gia đình chúng ta đột nhiên gặp phải động đất. Bây giờ căn nhà cũ đã sập, thương vong vô số. Cái gì? Chuyện này... Ngươi nói cái gì? Gia chủ, tôi cũng không biết tại sao, nhưng mà dòng chảy ngầm đột nhiên bùng phát. Lưu gia chúng ta đều bị ngập lụt hết rồi. Sạt lở đất đá, mặt đất sụt lún. Đã điều tra rõ nguyên nhân chưa? Tôn gia của ta, xung quanh căn nhà cũ đột nhiên xuất hiện vô số côn trùng và rắn. Thống kê thương vong, cố gắng cứu người đi. Còn gọi điện thoại làm gì nữa? Không, không thể nào. Cái gì? Kho hàng của gia đình chúng ta toàn bộ bị sét đánh trúng, hàng hóa đều bị cháy rụi hết rồi. Vừa rồi ta đã chuẩn bị một món quà mọn, không biết các vị có thích không? Tiểu Mạt, chuyện hắn nói là thật sao? Không thể nào. Hắn làm sao có thể có bản lĩnh như vậy? Nhưng nếu không phải hắn, sao lại trùng hợp như vậy? Lão Phu đã nói với các ngươi rồi. Trần tiên sinh, hắn không phải người bình thường đâu. Ngay cả Lão Phu cũng phải đối xử với hắn cực kỳ lễ độ. Nhưng các ngươi lại không biết điều, lại dám chọc giận hắn. Thật là tự làm tự chịu mà. Tư tướng, ngài, ý của ngài là... Chẳng lẽ hắn là cái gì? Người ngốc sao? Người quên hôm nay mục đích của bữa tiệc này rồi sao? Đương nhiên là không quên rồi. Không phải là tìm kiếm Trích Tiên dáng thế sao? Trích Tiên đang ở Vân Châu. Chẳng lẽ những gì hắn vừa nói đều là thật sao? Điều này không thể nào, hoàn toàn không thể nào. Trần Tiên chỉ là một tên vô dụng, sao có thể là Trích Tiên dáng thế chứ? Mọi người đừng suy nghĩ lung tung. Đây chỉ là một thiên tai mà thôi. Đúng vậy, Trần Tiên, ngươi sẽ không ngây thơ nghĩ rằng chúng ta sẽ đem ngươi liên hệ với thiên tai cùng nhau chứ? Chắc hẳn là do chúng ta thất trách tại đại hội Tầm Tiên, mà lại để cho kẻ khinh thường thiên uy này sống đến tận bây giờ. Chính vì thế mới khiến trời giáng tội. Không sai, cho giả thần giả quỷ này vẫn chưa đủ để ép chúng ta khuất phục. Sự việc đã đến nước này, không ngờ các ngươi vẫn cứng đầu cứng cổ như vậy. Trần Tiên, anh đừng giả bộ nữa. Vị Trích Tiên kia hôm nay mới giáng thế, anh đã nằm viện dòng dã 3 năm, làm sao có thể là anh được? Chuyện này nói ra thì dài dòng, nhưng chắc hẳn các ngươi cũng sẽ không nghe ta giải thích. Giả thân giả quỷ, các vị đại nhân đừng do dự nữa, mau chóng bắt giữ hắn, sau đó từ từ tra hỏi. Không sai, bắt Trần Tiên. Thằng nhóc, ngươi không phải nói ngươi là Trích Tiên dáng thế sao? Hôm nay ta sẽ phế tứ chi của ngươi, sau đó đoạn xương cốt của ngươi, xem ngươi còn làm sao giả thần giả quỷ được nữa. Xông lên cho ta, ai dám động đến ngài ấy.
Cô ta là đại tiểu thư của phủ nguyên soái, Võ Diệp Phi. Diệp Phi, con đến rồi sao? Ai dám động đến Trần Tiên chính là kẻ thù sinh tử của ta, Võ Diệp Phi. Sao lại có thêm một người nữa thế này? Hơn nữa, lại còn là đại tiểu thư của phủ nguyên soái. Trước là đại tiểu thư của phủ tể tướng, bây giờ lại là đại tiểu thư của phủ nguyên soái. Rốt cuộc Trần Tiên đã làm những gì sau lưng tôi vậy? Đúng vậy. Vừa nãy hắn còn tỏ vẻ thâm tình với cậu, thật khiến người ta ghê tởm. Cháu gái Diệp Phi, cháu đây là ý gì? Người này ta bảo vệ tuyệt đối không thể nào. Trần Tiên hôm nay coi thường pháp luật, khinh thường thiên uy, tội đáng chu diệt. Cho dù Võ Nguyên Soái có mặt cũng sẽ không có tranh cãi. Lý gia chúng tôi nguyện làm kẻ tiên phong, lấy đầu hắn. Chán sống sao? Tiến thêm một bước nữa, đừng trách đao kiếm của ta vô tình. Võ Diệp Phi, ngươi có biết ngươi đang làm gì không? Ngươi đây là công khai kháng lệnh. Ngươi muốn vì người này mà đối đầu với cả lục bộ triều đình sao? Vì hắn đối đầu với cả thiên hạ thì có sao đâu. Hỗn xược, người đâu? Bắt Võ Diệp Phi lại, lấy mạng Trần Tiên ngay tại chỗ. Vâng. Kẻ nào vượt qua giới hạn này mất mạng. Nếu như ngươi cố chấp không tỉnh ngộ thì đừng trách chúng ta không khách khí nữa. Xông lên. Đây là thủ đoạn của thần tiên. Chẳng lẽ cô ta chính là vị trích tiên giáng trần kia sao? Bây giờ còn có ai muốn tru sát Trần Tiên nữa không? Công tôn giác bái kiến trích tiên, xin trích tiên thứ tội. Bái kiến trích tiên, xin trích tiên thứ tội. Bái kiến trích tiên, xin trích tiên thứ tội. Cô ta chính là vị trích tiên giáng trần kia. Tại sao trích tiên lại che chở Trần Tiên như vậy? Bọn họ có quan hệ gì? Hắn là đạo lữ kiếp trước của ta, cũng là chàng rể quý của phủ nguyên soái. Hắn vậy mà lại là đạo lữ của trích tiên. Hèn chi hắn luôn có chỗ dựa mà không sợ gì. Hóa ra hắn không phải là trích tiên giáng trần, mà là phu quân của trích tiên. Chúng ta đã làm những gì thế này? Một đại hội tầm tiên tốt đẹp lại dám đắc tội với phu quân của trích tiên. Ta thật sự đáng mất mạng vạn lần mà. Mấy nhà chúng ta gặp phải tai ương, hóa ra là trích tiên ra tay cắt đứt đường phúc duyên của chúng ta. Tự mình gây nghiệt mà. Trích tiên, lão phu ra cả hồ đô đã đắc tội với phu quân của trích tiên. Lão phu nguyện tự đoạn đường sống, xin trích tiên tha cho người nhà của lão phu. Chúng tôi nguyện tự đoạn đường sống, xin trích tiên tha cho người nhà của chúng tôi. Chúng tôi nguyện tự đoạn đường sống, xin trích tiên tha cho người nhà của chúng tôi. Các ngươi cầu xin sai người rồi. Là chúng tôi có mắt không tròng, đã chọc giận tiên sinh. Xin tiên sinh rộng lượng, tha cho tộc nhân của chúng tôi một con đường sống. Xin tiên sinh rộng lượng, tha cho tộc nhân của chúng tôi một con đường sống. Các ngươi còn muốn chu di cửu tộc của ta không? Chúng tôi hồ đồ tự nguyện mất mạng. Vô vị. Trần tiên sinh, lão hủ có thể nói một lời được không? Tư tướng, xin mời nói. Tuy bọn họ đã đắc tội với tiên sinh, đáng lẽ phải mất mạng vạn lần, nhưng mà xét thấy bọn họ vẫn còn hữu dụng cho xã tắc Giang Sơn, chi bằng để bọn họ bồi thường cho tiên sinh đầy đủ, giữ lại tính mạng của bọn họ, lập công chuộc tội, có được không? Ta nguyện dâng lên tất cả gia sản. Xin tiên sinh giơ cao đánh khẽ. Chúng tôi cũng nguyện dâng lên tất cả gia sản. Xin tiên sinh giơ cao đánh khẽ. Chúng tôi cũng nguyện dâng lên toàn bộ gia sản. Xin tiên sinh giơ cao đánh khẽ. Ta cũng nguyện ý dâng lên toàn bộ gia sản. Xin tiên sinh giơ cao đánh khẽ, tha cho ta một mạng. Bọn họ có thể, ngươi không thể.
Trần Tiên, anh đừng có bắt nạt người quá đáng. Ngươi nói cho cô ta biết, ta năm đó làm sao mà trở thành một người thực vật. Là ta đụng phải. Trước đây ta đã để ý Triệu Mạt rồi, nhưng cô ấy chỉ nhận anh, cho nên ta đành phải dùng hạ sách này. Cái gì? Anh là cái đồ tiểu nhân hèn hạ vô sỉ, dám làm hại Trần tiên sinh. Tối nay cũng là hắn luôn luôn gây chia rẽ, nếu không thì bọn ta há lại cùng Trần tiên sinh đối đầu, nên bị thiên đao vạn quả, lăng trì xử tử, chu di cửu tộc, chu diệt cả nhà. Trần tiên sinh, tiểu nhân như thế này không cần làm bẩn tay ngài, cứ để lão phu làm đi. Người đâu? Đem hắn đánh vào thiên lao. Tư tướng, diệt môn tru sát Lý gia. Tư tướng, ta sai rồi, ngài nghe ta nói. Tư tướng, ta sai rồi, ngài nghe ta nói. Tư tướng, ngài tha cho ta đi. Diệp Phi, chúng ta đi thôi. Khoan đã. Triệu tiểu thư, ngươi có chuyện gì sao? Anh và cô ta là từ khi nào ở bên nhau vậy? Chuyện này không cần ngươi bận tâm. Trần Tiên, anh bớt giả vờ làm ra vẻ bị ủy khuất đi. Anh chẳng qua chỉ là một tên vô dụng trốn sau lưng phụ nữ mà thôi. Có phần cho ngươi nói chuyện sao? Có mắt không tròng. Cô làm gì đó? Cô ta có nói sai gì sao? Không sai, Trần Tiên, tối nay anh đã chiếm hết mọi sự chú ý, bởi vì anh mà Lý gia bị diệt. Lục bộ thượng thư đối với anh cúi đầu xưng thần, nhìn khắp đại hạ, không có người thứ hai có thể làm được đến bước này, nhưng mà suy cho cùng, anh chẳng qua chỉ là trốn sau lưng phụ nữ mà thôi. Nếu như không có Từ tiểu thư và Võ Trích Tiên, anh tính là cái thứ gì? Người muốn nghĩ thế nào thì cứ nghĩ thế đó, dù sao giữa hai chúng ta đã không còn gì để nói. Sư phụ, cô ta chính là người vợ người vẫn luôn nhớ mãi không quên sao? Bây giờ là vợ cũ. Thì ra là thế. Vậy ta thật sự phải cảm ơn Triệu tiểu thư đã nhường hắn cho ta. Ta đã cảm ơn Triệu tiểu thư rồi, không làm phiền Diệp Phi tỷ tỷ đâu. Từ Nhược Chân, Võ Diệp Phi, cô từ nhỏ đã thích tranh giành với ta, bây giờ còn muốn tranh giành với ta. Rõ ràng là ta đến trước, là cô đang cướp của ta. Khi ta quen hắn, cô còn không biết ở đâu nữa. Hai cô đều là thiên chi kiêu nữ, tại sao phải tranh giành một kẻ chỉ biết trốn sau lưng phụ nữ chứ? Cô quan tâm làm gì? Cô là loại người gì mà cũng dám đến chỉ trỏ ta? Nếu không phải Trần Tiên, cô có tư cách xuất hiện ở đây sao? Đúng vậy, Triệu tiểu thư, cô căn bản không hiểu hắn. Ta thấy cô vẫn nên về từ từ sống trong thế giới của mình đi. Thôi được rồi, không cần nói với cô ta nhiều như vậy. Chúng ta đi thôi. Cái thứ gì chứ? Chẳng qua chỉ là cậy vào có phụ nữ chống lưng cho hắn mà thôi. Đừng nói nữa. Bây giờ chúng ta quả thực không bằng phụ tể tướng và phụ nguyên soái, huống hồ bây giờ Võ Diệp Phi lại trở thành Trích Tiên giáng trần. Nhưng tôi vẫn không hiểu, hắn đã hôn mê 3 năm, hắn làm sao quen được Võ Trích Tiên? Cô ấy hình như nói là đạo lữ tiền kiếp gì đó, có thể là tình lữ của kiếp trước. Kiếp trước sao? Sao có thể chứ? Người tu tiên có gì là không thể? Dù sao đi nữa, hắn vẫn là một tên vô dụng chỉ biết trốn sau lưng phụ nữ. Đúng vậy, hắn vĩnh viễn sẽ không hiểu, trên thế giới này chỉ có bản thân là đáng tin cậy. Trần Tiên, tôi và anh khác nhau. Tôi sẽ dựa vào thực lực của mình từng bước một đi đến đỉnh cao nhất. Còn anh, suy cho cùng cũng chỉ là một tên vô dụng đứng sau lưng phụ nữ mà thôi. Cô sao vậy? Tiêu rồi, cô ấy đã cưỡng ép thúc giục chân nguyên, sử dụng bộ kiếm pháp đó, đến nỗi tiên anh của cô ấy vỡ nát. Chúng ta phải tìm một nơi yên tĩnh để cô ấy trị thương. Đến nhà ta đi.
Được. Tiểu Thiên Sư, ngài sao lại xuống núi? Kính chào chư vị tiền bối. Tiểu đạo vâng lệnh sư phụ. Xuống núi tìm Trích Tiên. Vừa rồi ta thấy ở đây mây đen cuồn cuộn, tử khí bốc lên, lại thấy sấm sét giữa trời quang. Có phải có người đã chọc giận Trích Tiên không? Đúng như Tiểu Thiên Sư đã nói, chúng ta quả thực đã chọc giận Trích Tiên đại nhân. Cái gì? Tiểu Thiên Sư đừng kinh ngạc, chúng ta đã trả cái giá đủ lớn và đã được Trích Tiên tha thứ. Vậy thì tốt. Bằng không, cơn thịnh nộ của tiên nhân, ngay cả quốc chủ cũng không cứu được các ngươi. Hiện tại tiên nhân Giáng Trần đang ở đâu? Tiểu Thiên Sư, ngài đã đến muộn một bước rồi. Ngay vừa rồi họ đã rời đi rồi. Cái này, các ngươi sao có thể để tiên nhân đại nhân rời đi chứ? Việc này phải giải thích với quốc chủ thế nào đây? Tiên nhân muốn đi, chúng thuộc hạ nào dám giữ lại chứ? Nhưng tiên tung của tiên nhân Giáng Trần mờ mịt, việc này phải đi tìm thế nào đây? Tiểu Thiên Sư đừng vội. Vị tiên nhân Giáng Trần này thân phận không hề tầm thường, rất dễ tìm. Hơn nữa, ngài cũng quen biết. Ta quen biết sao? Người đó là ai? Là con gái cưng của Võ Nguyên Soái, Võ Diệp Phi. Cái gì? Phủ Bắc Lương Vương, xin Bắc Lương Vương bớt giận. Bớt giận sao? Bằng thế đồng Bắc Lương Vương. Người bảo bản vương làm sao bớt giận được? Tin tức Võ Diệp Phi là tiên nhân Giáng Trần, sao các ngươi bây giờ mới biết? Thuộc hạ đáng mất mạng. Ngươi nói đạo lữ tiền kiếp là ai? Chỉ biết hắn tên Trần Tiên, là một người đã hôn mê 3 năm, một người thực vật. Còn những thông tin khác vẫn đang trong quá trình điều tra. Thằng nhóc đó không quyền không thế, lại không tu tiên vấn đạo. Làm sao hắn ta xứng đáng làm đạo lữ của Trích Tiên chứ? Nếu Trích Tiên đã nói hắn là đạo lữ tiền kiếp, chẳng lẽ có liên quan đến kiếp trước? Thật sự có kiếp trước sao? Người tu tiên không thể suy đoán bằng lẽ thường. Bất kể thế nào, một tiên nhân Giáng Trần lại là một Trích Tiên xinh đẹp như hoa, bản vương nhất định phải có được. Nhưng phủ Nguyên Soái và phủ Bắc Lương Vương của chúng ta vẫn luôn bất hòa. Bản vương võ công cái thế, quyền lực ngút trời, lại là vị vương gia khác họ duy nhất của đại hạ. Phủ Nguyên Soái biết điều thì thôi, nếu không biết điều, bản vương sẽ lấy mạng hắn ta, giống như bóp một con kiến mất mạng vậy. Võ Diệp Phi, ngươi không thoát khỏi lòng bàn tay của bản vương đâu. Phủ tể tướng, đây là nhà của ta, ngươi đợi ở ngoài cửa đi. Lần này con cưỡng ép đến nhân giới, tiên anh của con đã vỡ nát gần hết, vậy mà con cố gắng chống đỡ cơ thể thi triển bộ kiếm pháp đó. Rốt cuộc con có muốn sống nữa không? Sư phụ, ngài định làm gì vậy? Bây giờ ta muốn dùng chân nguyên của ta để tái tạo tiên anh cho con. Không được, sư phụ. Công lực hiện tại của ngài đã không bằng 1/1000 thời kỳ đỉnh cao của ngài. Cưỡng ép vận dụng sức mạnh chân nguyên sẽ làm tổn thương căn cơ của ngài đấy. Không thể lo nhiều đến thế nữa rồi. Sao không có động tĩnh gì nữa vậy?
Hai người, đây là đang làm gì vậy? Là hiểu lầm. Không phải như ngươi nghĩ đâu. Hiểu lầm sao? Ta có thể hiểu lầm cái gì chứ? Ngươi không hiểu lầm. Đúng là như ngươi nghĩ đó. Hắn là đạo lữ kiếp trước của ta. Cho dù chúng ta có xảy ra chuyện gì thì cũng rất bình thường thôi mà. Ta và Trần Tiên Sinh là bạn bè tâm giao. Ta đặc biệt đến đây để quan tâm hắn. Ngươi có ý kiến gì sao? Bạn bè tâm giao sao? Các người mới quen nhau được bao lâu chứ? Một ngày. Chúng tôi gặp gỡ chốc lát mà như tri kỷ, đầu bạc vẫn như mới quen. Một ngày sao? Thân cái đầu nhà ngươi. Cười cái gì mà cười? Ngươi và hắn có thể quen nhau được bao nhiêu ngày chứ? Ta và hắn quen nhau cũng không phải là lâu lắm. Chắc cũng chỉ hơn 1 vạn năm thôi. Ngươi đừng có khoác lác nữa. Còn 1 vạn năm nữa chứ? Ta khoác lác sao? Kiếp trước của ta chính là đệ tử của hắn. Hơn 1 vạn năm, ngày đêm, sớm tối bên nhau. Ta hiểu hắn như lòng bàn tay. Ngươi mới quen 1 ngày, ngươi hiểu cái gì chứ? Ta đương nhiên hiểu hắn. Trần Tiên Sinh sẽ không thích cái loại mặt lạnh như băng như người đâu. Ta đối với sư phụ rất dịu dàng mà. Muốn ngực không ngực, muốn mông không mông, khô khan gầy gò. Trần Tiên Sinh sao có thể thích loại người như ngươi chứ? Nếu hắn có thích thì cũng sẽ thích loại người như ta, gợi cảm và đầy đặn hơn. Ta đây gọi là có khí chất. Các người có thể nào đừng cãi nhau nữa không? Sư phụ không sao chứ? Sư phụ, là con đã liên lụy người. Không sao, ta chỉ là đã dùng chân nguyên của ta. Với lại, chính là các ngươi cãi nhau thật sự là. Chúng tôi không cãi nhau nữa. Ngươi đừng lo lắng quá mà hại thân. Vô tri. Sư phụ, đây không phải là do lo lắng quá độ. Sư phụ là vì cứu ta mà hao tổn chân nguyên, mới dẫn đến chân khí không thuận. Vậy đó chẳng phải là lỗi của ngươi sao? Các ngươi đừng cãi nhau nữa. Được rồi, chúng tôi im miệng. Ông nội ta ở Triệu Đình nhậm chức nhiều năm, quen biết rất nhiều thái y. Ta sẽ bảo họ đến chữa trị cho ngươi. Ngươi cũng quá ngây thơ rồi đấy. Vết thương của sư phụ ta, làm sao những kẻ phàm trần lang băm này có thể chữa khỏi được? Vậy thì ngươi hãy đưa ra một ý kiến đi. Sư phụ, con sẽ trả lại chân nguyên cho người. Ta khó khăn lắm mới bổ sung đầy đủ tiên anh cho con. Con muốn bây giờ trả lại cho ta. Vậy con phải làm sao? Nhưng mà yên tâm, không phải là không có cách đâu. Sư phụ, người có cách sao? Chỉ cần tìm được một vài thiên tài địa bảo, với thủ pháp của ta luyện chế thành đan dược, tu bổ chân nguyên. Nếu là linh vật vạn năm, có lẽ còn có thể khiến tu vi của ta khôi phục hoàn toàn. Thiên tài địa bảo, linh vật vạn năm. Nhưng đây là nhân giới, biết tìm linh vật vạn năm ở đâu đây? Ta biết một nơi có thể có. Nơi nào? Thiên Sư Điện. Thiên Sư Điện sao? Ta nhớ ra rồi. Nghe nói Thiên Sư Điện vào thời điểm khai sơn lập phái, có một cây thần thảo từ trên trời giáng xuống, được Thiên Sư Điện cất giữ, trở thành báu vật trấn giữ của họ. Nhưng mà bọn họ chắc chắn sẽ không dễ dàng tặng cho người khác đâu. Ta đưa người đi. Ông nội ta là tể tướng đương triều, Thiên Sư Điện ít nhiều cũng phải nể mặt mũi một chút. Thiên Sư Điện đâu phải cơ quan trực thuộc phủ tể tướng. Họ là người ngoài thế tục, hoàn toàn không coi các ngươi ra gì đâu. Thế cũng mạnh hơn phủ nguyên soái của các ngươi. Bị phủ Bắc Lương Vương chèn ép đến mức không thở nổi rồi. Sau khi ta trở về lần này, phủ Bắc Lương Vương thì tính là cái thá gì? Ngươi đừng có khoác lác nữa. Ngươi bây giờ bị thương thành ra thế này, còn có thể dùng tiên pháp sao? Ngươi, dừng lại. Đừng cãi nhau nữa, đi ngủ trước đi. Ngày mai sẽ đi Thiên Sư Điện. Ta và tiểu thiên sư của Thiên Sư Điện, Trương Minh Đạo, quen biết từ nhỏ. Ta sẽ thử thuyết phục hắn một chút. Ta cũng đi. Ngươi đi làm gì? Ngươi có thể có biện pháp hay ho gì chứ? Ta có thể giúp Trần Tiên Sinh mua cây thần thảo đó. Tử tướng sống một đời trong sạch, không tham lam, mua một cây sâm núi hoang cũng thành vấn đề.
Được rồi. Tất cả đều đi, được chưa? Ngươi đi đâu? Ta đi ngủ chứ sao? Nhà ta nhỏ, chỉ có 2 phòng ngủ. Tối nay, ngươi cứ ở lại, ngủ cùng ta đi. Không cần đâu. Ta và sư phụ ra ngoài ngủ. Không được, ngủ với ta. Ngươi nằm mơ đi. Ngươi, dừng lại. 2 phòng ngủ. Mỗi người các ngươi 1 phòng. Ta đi ngủ ở phòng khách. Này, sư phụ. Phụ tể tướng. Người đâu rồi? Ta biết ngay ngươi nhất định sẽ qua đây mà. Ta qua đây tìm đồ. Không được sao? Tìm đồ hả? Là tìm đàn ông thì có. Ngươi quản làm gì? Còn dám nói ta? Ngươi ở đây làm gì? Ta đến để bảo vệ sự trong trắng của sư phụ. Các ngươi làm loạn đủ chưa? Đủ rồi thì mau đi ngủ đi. Ngày mai còn phải làm việc chính sự nữa. Tự nhiên lại đi tham gia tiệc mừng thọ của bà nội cô ta. Đây chẳng phải là công khai ra mắt gia đình sao? Thật là tức quá đi mất. Tức quá đi mất. Con đang làm gì vậy? Rốt cuộc là ai chọc giận Nhược Chân nhà chúng ta vậy? Chẳng phải là Võ Diệc Phi đó sao? Cô ta trước mặt con mời Trần Tiên đi ra mắt gia đình. Điều đáng tức giận nhất là tên ngốc cứng đầu Trần Tiên đó lại còn không hiểu rõ sự tình mà đồng ý rồi. Thì ra là vậy. Lại đây, ông nội nói cho con biết. Chuyện này anh ta phần lớn là không làm được đâu. Thật sao? Ông nội đừng lừa con nhé. Ông nội lừa con làm gì chứ? Phủ Nguyên Soái đã xuất hiện một vị trích tiên dáng trần. Cả đại hạ, các công tử vương tôn lũ lượt kéo đến để cầu thân. Sao họ lại có thể để mắt đến một Trần tiên sinh chứ? Đúng vậy. Điều này khá tốt. Hay là thế này, con cũng đi đi. Đến lúc đó chuẩn bị 2 phần quà. 1 phần lấy danh nghĩa từ gia chúng ta, 1 phần lấy danh nghĩa Trần tiên sinh đó. Tại sao? Nếu Phủ Nguyên Soái không coi trọng hắn mà con lại giúp hắn, trong mắt hắn, con nói xem, một Phủ Nguyên Soái khắc nghiệt thì tốt hơn, hay là một con người hiểu lễ nghĩa như con thì tốt hơn? Ông nội, quả không hổ danh là tể tướng đương triều. Con hiểu rồi, con sẽ đi chuẩn bị ngay đây. Ngô Thải Hà, bác gái của Võ Diệc Phi. Võ lão phu nhân, bà nội của Võ Diệc Phi. Võ Chấn Minh, bác trai của Võ Diệc Phi. Con trai của lễ bộ thượng thư đại hạ, Lý Vạn Nham, xin dâng vạn thọ văn ngọc như ý. Chúc lão phu nhân vạn thọ vô cương, vạn sự như ý. Được, Lý công tử thật có lòng. Con trai của hình bộ thượng thư đại hạ, Hình Hạo Nhiên, xin dâng tùng hạc diên niên đồ. Chúc lão phu nhân thọ như tùng hạc, phúc lộc tề thiên. Tấm lòng của Hình công tử, lão phu nhân ta đây xin nhận. Nào, được rồi, mọi người hãy ngồi xuống đi. Con trai của mấy vị thượng thư đều đã đến rồi. Mặt mũi của Võ Nguyên Soái thật là lớn nha. Anh đừng quên, Phủ Nguyên Soái này lại có một vị trích tiên dáng trần. Mấy vị công tử này e rằng là vì vị trích tiên đó mà đến đấy. Tiểu Phi đã trở thành trích tiên dáng trần,
Phủ nguyên soái của ta cuối cùng cũng có thể áp đảo phủ Bắc Lương Vương rồi. Đúng vậy. Sau này nhìn khắp đại hạ, ta xem ai còn không nể mặt mũi phủ nguyên soái chúng ta. Yến tiệc mừng thọ này sắp bắt đầu rồi. Tiểu Phi sao vẫn chưa đến vậy? Nó sẽ cùng với đạo lữ tiền kiếp của nó đến. Đạo lữ tiền kiếp sao? Này, ta nghe nói đạo lữ tiền kiếp của nó lại là người đã hôn mê 3 năm, một người thực vật. Vấn đề là còn bị vợ cũ của hắn bỏ rơi. Một người như vậy làm sao có thể xứng với Tiểu Phi nhà chúng ta chứ? Ai nói hắn không xứng với ta? Võ Trích Tiên là tuyệt đại gia nhân. Đối tượng cô ấy tìm hoặc là giàu có nhất phương, hoặc là quyền thế ngút trời. Sao lại là một người tầm thường vô vị như vậy chứ? Ta không hiểu Võ tiểu thư đã nhìn trúng điểm nào của hắn. Cậu chính là đạo lữ tiền kiếp của Tiểu Phi nhà ta sao? Vâng, bác trai. Hắn chính là đạo lữ tiền kiếp của con. Thằng nhóc, trình độ học vấn của cậu là gì? Tôi tốt nghiệp cấp 3. Vậy thì bây giờ cậu đang làm chức vụ cao ở đâu vậy? Là giao đồ ăn sao? Hay là đang vác gạch ở công trường? Hiện tại tôi không có việc làm. Cũng phải thôi, dù sao cũng là một người vừa mới tỉnh dậy từ trạng thái sống thực vật, làm sao có việc làm được chứ? Tiểu Phi, không phải bác trai nói cháu đâu. Tìm một thứ như thế này đến làm con rể tương lai của phủ nguyên soái chúng ta. Những người đến chúc thọ hôm nay, các công tử vương tôn, ai mà không hơn hắn gấp vạn lần. Cái gì mà đạo lữ kiếp trước, cái gì mà con rể tương lai chứ? Một người như thế này làm sao xứng đáng với đại tiểu thư phủ nguyên soái chúng ta? Nếu Tiểu Phi gả cho hắn, lời này mà truyền ra ngoài, phủ nguyên soái chúng ta làm sao còn có thể đứng vững ở đại hạ được nữa chứ? Em trai, em nói xem có phải không? Chị dâu, Tiểu Phi thích ai thì cứ thích người đó. Em từ trước đến nay không can thiệp. Em trai, đây là lỗi của em rồi. Cánh cửa phủ nguyên soái chúng ta không phải loại vô danh tiểu tốt nào cũng có thể bước vào đâu. Bác trai, bác gái, khách đến là khách quý. Hai người ở tiệc thọ của bà nội đối xử khắc nghiệt với khách quý như vậy, chỉ khiến phủ nguyên soái chúng ta trông nhỏ nhen thôi. Khách quý sao? Hắn ta không tiền, không quyền, một người đàn ông vô danh tiểu tốt, dựa vào đâu mà làm khách quý của phủ nguyên soái chúng ta? Đúng vậy, chỉ có những người như Lý công tử và Hình công tử đây, những người có địa vị cao, mới xứng đáng là khách quý của phủ nguyên soái chúng ta. Một người như thế này cũng xứng đáng bước vào cửa phủ nguyên soái sao? Võ đại nhân, ngài cũng đừng nói như vậy. Biết đâu đấy, hắn ta chỉ đến để ăn trực thôi. Cũng phải, Trấn Minh, chúng ta cứ ban cho hắn một bữa ăn đi, kẻo người ta lại nghĩ phủ nguyên soái chúng ta nhỏ nhen. Cũng đúng, loại người ở tầng lớp thấp kém như thế này cả đời này chưa từng bước vào cánh cửa phủ nguyên soái, càng chưa từng ăn qua sơn hào hải vị. Lát nữa tôi sẽ múc cho cậu một bát, cậu cứ ngồi ở cửa mà ăn cho tử tế. Nhất định phải ăn hết đấy nhé. Bác trai, cháu gọi bác một tiếng bác trai không phải để bác ức hiếp đạo lữ của cháu. Tiểu Phi, sao cháu lại giúp một người ngoài nói chuyện chứ? Chúng ta đều là vì tốt cho cháu thôi. Vì tôi hả? Là muốn đem tôi bán được giá tốt sao? Tiểu Phi, con đang nói cái gì vậy? Thôi được rồi, mọi người đừng nói nữa, ồn ào như vậy. Một gia đình thì ra thể thống gì? Sư phụ, hôm nay nể mặt con, đừng chấp nhặt với bọn họ. Chúng ta cứ ngồi xuống trước đi. Khoan đã, rõ ràng biết hôm nay là tiệc thọ của lão phu nhân, các người lại đến tay không, còn muốn ngồi vào chỗ, mơ mộng hão huyền gì vậy? Không tiền, không quyền, lại không mang theo thọ lễ, còn muốn ngồi vào chỗ, ra ngoài cửa mà quỳ xuống cho ta. Ai nói Trần tiên sinh không mang theo lễ vật? Từ Nhược Trân, cháu gái của Từ tể tướng. Đây là thọ lễ của Từ phủ chúng tôi. Còn phần này là thọ lễ của Trần tiên sinh.
Người đàn ông này quen biết cháu gái của Từ tể tướng từ khi nào vậy? Từ tiểu thư, sao cô lại thay tên phế vật này? Không, sao cô lại thay hắn đến tặng lễ vật vậy? Với giao tình của ta và Trần tiên sinh, thay hắn dâng lên một phần thọ lễ không hề quá đáng chút nào, đúng không? Rốt cuộc hai người họ có quan hệ gì vậy? Chẳng lẽ Từ tiểu thư muốn công khai cướp đạo lữ định mệnh của Võ tiểu thư sao? Từ Nhược Chân, cô đừng làm loạn nữa. Ta làm loạn khi nào? Ta nói thật đấy. Tiểu Phi, em trai, các ngươi nhìn cho rõ đi. Đã thấy rõ bộ mặt thật của hắn chưa? Vừa mới ly hôn với vợ cũ, bây giờ lại dây dưa không rõ ràng với cháu gái của Từ tể tướng. Tiểu Phi, hắn không xứng với con. Tiểu Phi, không phải ba nhiều lời, nhưng hắn ta quá đáng lắm rồi. Ba, đây là chuyện riêng giữa con và hắn. Chuyện riêng sao? Con còn ở phủ Nguyên Soái ngày nào thì đó không phải là chuyện riêng. Lão phu nhân, người cũng thấy rồi đấy, cái người này chỉ biết ăn bám, không có chút bản lĩnh nào. Ngay cả việc tặng lễ vật cũng phải mượn tay người khác. Một người như hắn làm sao xứng đáng làm con rể của phủ Nguyên Soái chúng ta chứ? Người nói có phải không? Tiểu Phi, lại đây. Từ tiểu thư, cảm ơn ý tốt của cô, nhưng ta đã chuẩn bị thọ lễ để tặng lão phu nhân rồi. Sư phụ, đây là bã đan của kim đan tuyệt thế mà người đã luyện chế trước đây. Đúng vậy, là bã đan. Đồ quá tốt thì không thể tặng cho bà ấy. Con hiểu, nhưng cái này cũng quá quý giá rồi. Lộn xộn quá. Cái thứ gì đây? Một đống bã thuốc. Tôi đã từng thấy người ta tặng thọ lễ, có người tặng thuốc bổ. Tôi chưa từng thấy có người tặng bã thuốc. Tiểu Phi, chỉ là thứ đồ bỏ đi này mà cô còn nói là quý giá sao? Tôi biết cô muốn bao che cho anh ta, nhưng cô cũng không thể mở mắt nói dối như vậy được chứ. Tôi nghe nói bã đan dược được tặng loại quá tốt thì không thể tặng cho lão phu nhân. Thật vô lý. Tặng quà mà không tặng thứ tốt nhất. Loại quá tốt, lão phu nhân không có phúc hưởng thụ. Mọi người xem này, đây là lời nói của con người sao? Tôi không nói sai. Hỗn xược. Bà nội, anh ấy không có ý đó. Anh ta đã nói thẳng ra rồi. Cô còn muốn biện hộ cho anh ta sao? Lão phu nhân chỉ là một phàm nhân, lại già yếu sức tàn, không thể hưởng thụ kim đan của tiên nhân. Ngay cả khi hưởng thụ bã thuốc này cũng là phúc phận phi thường của bà ấy. Anh nói bậy. Phủ Nguyên Soái chúng ta còn có trích tiên như Tiểu Phi đây rồi, mà anh lại dám nói lão phu nhân chúng ta không có phúc khí. Mẹ xem anh ta kìa, thật là vô liêm sỉ, không phải là con người. Tiểu Phi, con đuổi anh ta ra ngoài cho ta. Bà nội. Muốn đuổi ai ra ngoài vậy? Tiểu Thiên Sư, cậu đến đúng lúc lắm. Tên vô dụng này cầm một đống bã đan dược đến chúc thọ. Chúng ta đang chuẩn bị xử lý anh ta đây. Thì ra là tên vô dụng này. Đường đường là Võ lão phu nhân mừng thọ mà anh lại mang một đống bã đan dược đến. Là có ý gì vậy? Anh ta thậm chí còn nói lão phu nhân chỉ xứng ăn bã đan dược. Đây chẳng phải là đang sỉ nhục lão phu nhân sao? Sao có thể? Võ lão phu nhân công cao đức trọng, xứng đáng với một viên kim đan. Trường Minh đạo của Thiên Sư Điện xin dâng lên một viên kim đan quý giá của Tam Thanh Cung, kính chúc Võ lão phu nhân thọ tỷ Nam Sơn. Tiểu Thiên Sư có thể đích thân đến chúc thọ, lão thân đã rất vui mừng rồi. Thật không ngờ cậu ấy lại có thể tặng một món trọng lễ như vậy. Viên kim đan của Thiên Sư Điện này còn quý giá hơn nhiều so với những món đồ ngọc và tranh quý kia. Đó là điều chắc chắn rồi. Viên kim đan này ít nhất cũng trị giá 1 tỷ tệ đó. Một tỷ tệ sao?
Đâu có. Tôi và Tiểu Phi là bạn lâu năm rồi. Chỉ là một viên kim đan nhỏ bé thôi, không đáng nhắc đến. Tiểu Phi, cô thấy chưa? Người ta, Tiểu Thiên Sư đó đã mang đến một món quà trị giá 1 tỷ tệ là kim đan để chúc thọ đó. Không như một số người chỉ mang mấy thứ bã vụn đến để lừa gạt mọi người chúng ta. Các người đúng là có mắt như mù mà. Những bã đan dược của ta tốt hơn kim đan trên tay ngươi gấp trăm lần. Gấp trăm lần sao? Ngươi có biết không, đan dược này là bảo vật của Thiên Sư Điện, do sư phụ ta tự tay luyện chế. Ngươi vậy mà dám nói mấy viên đan cạn nát của ngươi tốt hơn đan dược của sư phụ ta gấp trăm lần. Tiểu Phi, sao con lại tìm một tên vô dụng không biết liêm sỉ như vậy chứ? Sư phụ ta sẽ không nói dối đâu. Sư phụ gì chứ? Thật lộn xộn. Đuổi hắn ra ngoài cho ta. Không được, hắn là đạo lữ tiền kiếp của ta. Ta nhất định phải gả cho hắn. Thật vô lý. Con muốn gả chồng cũng chỉ có thể gả cho Bắc Lương Vương đến chúc thọ. Bắc Lương Vương, hắn không phải là kẻ thù không đội trời chung của phủ nguyên soái sao? Hắn ta sao lại đến đây? Bắc Lương Vương lần này làm trận thế lớn như vậy, còn cố ý chọn đúng lúc lão phu nhân tổ chức tiệc thọ mà đến, e rằng không phải là đến gây sự đó chứ. Bàng Thế Đồng, hôm nay là tiệc thọ của mẫu thân ta, ngươi lại dẫn người xông thẳng vào như vậy, là có ý gì? Võ nguyên soái hà tất phải căng thẳng? Ngươi và ta tuy có mâu thuẫn, nhưng lão phu nhân mừng thọ, bổn vương há có thể không đến chúc thọ sao? Chúc thọ sao? Đây là lễ vật chúc thọ của bổn vương. Tùy Hầu Châu, Hòa Thị Bích. Một là chúc lão phu nhân thọ tỷ Nam Sơn. Hai là ta nguyện cưới Võ Trích Tiên. Phủ Bắc Lương Vương và phủ Nguyên Soái, sự kết hợp hoàn hảo, vĩnh viễn kết tình, thông gia hòa thuận. Tùy Hầu Châu, Hòa Thị Bích, đây chính là hai bảo vật thời xuân thu đó. Đây đâu phải là thành ý đầy đủ. Đây rõ ràng là muốn Võ Nguyên Soái cưỡi hổ khó xuống mà. Đúng vậy, Bắc Lương Vương dã tâm bừng bừng, lại còn muốn cưới Trích Tiên giáng trần. Xem Võ Nguyên Soái ứng phó thế nào đây. Khoan đã, vương gia, có phải hơi đường đột rồi không? Võ Trích Tiên, ý cô thế nào? Ta không đồng ý. Tiểu Phi, sao con có thể từ chối thiện ý của vương gia chứ? Đúng vậy, vương gia đã đích thân đến tận cửa cầu hôn rồi, để hóa giải ân oán giữa hai nhà. Đây chẳng phải là một chuyện tốt đẹp viên mãn sao? Võ Trích Tiên, nếu nàng và ta thành thân, hai nhà chúng ta sẽ hóa giải mâu thuẫn thành hòa bình, chẳng phải rất tốt sao? Không tốt. Hắn mới là người ta muốn lấy. Gả cho hắn sao? Hắn là cái thá gì? Hắn là đạo lữ tiền kiếp của Võ Diệp Phi ta, là con rể tương lai của phủ Nguyên Soái. Ngươi chính là kẻ nằm liệt giường 3 năm trời sao? Ngươi có tư cách gì để cưới Trích Tiên? Vậy ngươi lại có tư cách gì? Bản vương là vương gia khác họ duy nhất của đại hạ, dưới một người trên vạn người, võ công cái thế, quyền lực ngút trời. Ngươi nói xem, bản vương có tư cách hay không? Chẳng qua chỉ là một đám vua của lũ kiến hôi, mà thật sự coi mình là gì đó. Sư phụ, người sao lại đến đây? Vương gia, ngài cũng đến rồi sao? Đã xảy ra chuyện gì vậy? Thiên sư, người đến thật đúng lúc. Kẻ này cầm bã thuốc nát lừa gạt lão phu nhân đấy. Lão thiên sư, lão thân dù sao cũng là chủ mẫu của phủ Nguyên Soái, người này lại dám bảo ta ăn bã thuốc này, đây chẳng phải là sỉ nhục lão thân sao? Sư phụ, mấy thứ này đều là đồ không ai cần, bã thuốc bỏ đi. Người nhặt nó làm gì vậy? Lão thiên sư, đừng để bẩn tay người. Các người hiểu gì chứ? Đây đều là bã đan dược của kim đan tuyệt thế, so với bảo vật quý giá của Thiên Sư Điện ta còn tốt hơn gấp trăm lần. Cái gì? Tên vô dụng này lại có thể lấy ra thứ tốt hơn cả bảo vật quý giá của Thiên Sư Điện? Lão thiên sư, người có phải đã nhìn nhầm rồi không? Sao vậy? Ngươi là đang nói lão đạo hồ đồ sao? Lão phu nhân, không ngại thì thử một chút đi. Không được đâu.
Lão phu nhân, người có thân phận gì chứ? Làm sao có thể ăn thứ không rõ lai lịch này? Bà nội, cháu tin vào đan dược của sư phụ cháu. Lão phu nhân, có tin tưởng lão phu không? Nếu lão thiên sư đã lên tiếng, vậy thì lão thân sẽ thử một chút. Mẹ, cái này quả nhiên là thần đan diệu dược. Một luồng nhiệt nóng trực tiếp chuyển đến đôi chân của ta. Thật sự khỏi rồi. Thật sự khỏi rồi. Mẹ, mặt của mẹ. Mẹ, tóc của mẹ. Chân đã khỏi, người cũng trẻ lại rồi. Cái này làm sao có thể chứ? Cái này thật sự có hiệu quả. Gương. Mẹ. Thật sự đã tốt hơn rồi. Thần dược. Đúng là thần dược. Bà nội, bây giờ hắn có đủ tư cách làm con rể của phủ nguyên soái chúng ta chưa? Đương nhiên rồi. Vậy còn các người thì sao? Còn có ý kiến gì nữa không? Không có ý kiến. Lão phu nhân nói có tư cách, vậy thì sẽ có tư cách. Vương gia, con rể nhà chúng ta không tệ chứ? Chúng ta đi thôi. Người đối xử với cô ấy quá tốt rồi. Nào là chữa chân cho bà nội cô ấy, nào là rút trẻ lại. Người thiên vị, ta chẳng phải đã cứu mạng ông nội ngươi rồi sao? Ông nội ta lại tái phát bệnh rồi, cần ngươi đến. Ngươi không lừa ta chứ? Sao ta có thể lấy chuyện tính mạng của ông nội ra đùa giỡn với ngươi chứ? Chư vị, tôi còn có việc quan trọng, lát nữa sẽ không ở lại cùng mọi người tham gia bữa tiệc tối nữa. Được. Nếu Tử Tề tướng có bệnh trong người, vậy xin mời. Xong việc nhớ về phủ nguyên soái ăn tối. Được. Tiểu Phi, đạo lữ tiền kiếp này quả nhiên không tầm thường chút nào. Ngay cả loại thần dược này cũng có thể lấy ra được. Sư phụ, những viên kim đan tuyệt thế này chẳng phải chỉ có người mới luyện chế được sao? Những bã đan này chẳng lẽ là người đã đưa cho hắn? Nói bậy bạ. Người biết gì chứ? Người vẫn chưa hết tấm túc. Mau về phủ thiên sư cho ta. Tuân lệnh sư phụ. Lão phu nhân, lão đạo còn có chút việc trong điện, xin cáo từ trước. Sư phụ, đệ tử vẫn không hiểu vì sao người lại muốn giúp tên Trần Tiên vô dụng đó. Hơn nữa, vì sao người lại đem bã đan của kim đan tuyệt thế đưa cho hắn chứ? Người biết gì chứ? Trần Tiên sinh không phải người bình thường đâu. Không phải người bình thường sao? Sư phụ, tiểu phi này bất kể là thân phận nào, người xem, cô ấy vừa là đại tiểu thư của phủ nguyên soái, cô ấy lại càng là trích tiên giáng trần. Trần Tiên có điểm nào xứng với cô ấy chứ? Người nói trích tiên giáng trần gì cơ? Trích tiên giáng trần mà quốc chủ đang tìm kiếm chẳng phải là tiểu phi sao? Chẳng phải đây là điều người đã nói với quốc chủ sao? Nói bậy. Người là nói vầng kim quang giáng xuống nhân gian kia, đó là Chí Cương Chí Dương. Sư phụ, ý của người là trích tiên giáng trần là một nam nhân sao? Đúng vậy. Chẳng lẽ sư phụ đã biết hắn là ai rồi sao? Sư phụ, người đừng úp mở nữa. Người xem, khắp thiên hạ ai mà không biết người ngự tại Thiên Sư Điện chứ? Chuyện thiên hạ này người chỉ cần búng tay một cái chẳng phải đều rõ ràng rồi sao? Thiên cơ không thể tiết lộ. Trước đó, ánh sáng vàng ngoài cửa sổ đó, con biết rồi. Sư phụ, người có phải đã được trích tiên chỉ điểm nên đan đạo đã đại thành rồi phải không? Không tính là đại thành, nhưng lĩnh ngộ thì khá nhiều. Quả nhiên, sư phụ đã gặp được trích tiên giáng thế.
Mà người đó không phải Võ Diệp Phi. Sư phụ, mời. Phủ Nguyên Soái. Bàng Thế Đồng, ngươi còn đến làm gì? Tiểu phi nhà ta đã rõ ràng từ chối ngươi rồi. Bản vương lần này không phải đến cầu thân. Bắt lấy cho ta. Bàng Thế Đồng, ngươi định làm gì? Bàng Thế Đồng, ngươi to gan thật. Phủ Nguyên Soái đây là do quốc chủ xác phong. Cho dù ngươi là vị vương gia khác họ duy nhất đại hạ, cũng không thể ở đây làm càn. Đúng vậy, ngươi dám ở Phủ Nguyên Soái động đao binh. Ngươi muốn tạo phản sao? Phủ Nguyên Soái đã bị người của ta bao vây rồi. Phủ Nguyên Soái của các ngươi cũng không còn quân quyền nữa. Hắn rốt cuộc muốn làm gì? Bàng Thế Đồng, bao vây Phủ Nguyên Soái là tội đại nghịch. Ngươi không sợ quốc chủ trách tội sao? Tội của ta dù lớn đến mấy, có thể lớn bằng tội ngươi mạo danh trích tiên giáng thế sao? Tiểu phi, con là trích tiên giáng thế giả mạo sao? Ngươi dựa vào đâu mà nói ta là giả mạo? Nếu ngươi thật sự là trích tiên giáng thế, thì bản vương có dám đến Phủ Nguyên Soái làm càn sao? Ta sẽ không sợ ngươi một kiếm chém ta mất mạng sao? Tiểu phi, bây giờ ta cũng có thể một kiếm chém ngươi. Vậy ngươi chém ta thử xem. Đừng giả vờ nữa, ta đã biết hết rồi. Trích tiên giáng thế, hắn là nam nhân, cho nên căn bản không thể nào là ngươi được. Tiểu phi, tất cả chúng ta đều bị con hại mất mạng rồi. Con thật to gan. Trích tiên giáng thế gì chứ? Đạo lữ tiền kiếp gì chứ? Hóa ra tất cả đều là con bịa đặt ra để hủy hôn. Con nói con sớm một chút gả cho Bắc Lương Vương, chẳng phải mọi chuyện đều sẽ không sao rồi sao? Tiểu phi, đây chính là tội khi quân đó. Con bây giờ mau chóng gả cho Bắc Lương Vương, vẫn còn có thể bảo toàn Phủ Nguyên Soái của chúng ta. Muộn rồi. Các người thật sự nghĩ rằng ta đã nhìn trúng nàng ta sao? Ta nhìn trúng nàng ta là vì thân phận trích tiên giáng thế. Nàng ta không còn thân phận đó thì chẳng là gì cả. Phủ Nguyên Soái của các ngươi cũng chẳng là gì cả. Bàng Thế Đồng, cho dù thân phận trích tiên của tiểu phi nhà chúng ta có đáng ngờ, nhưng ngươi không có sự cho phép của quốc chủ, lại dám tự ý thi hành tử hình đối với đại nguyên soái của Phủ Nguyên Soái. Chẳng lẽ ngươi thật sự muốn tạo phản sao? Tạo phản hả? Bản vương quyền khuynh thiên hạ. Nói gì đến tạo phản? Ta nhìn chúng nàng ta là thân phận trích tiên giáng thế, còn các ngươi chỉ là bậc thang để ta lôi kéo trích tiên mà thôi. Chẳng lẽ ngươi muốn? Đúng vậy, ngày mai ta sẽ ở Tế Tiên Đài tổ chức một buổi đại điển phong thiền long trọng, sẽ mời trích tiên đích thân đến dự. Đến lúc đó ta sẽ dùng máu tươi của các ngươi để rửa sạch tội nghiệp mà các ngươi đã phạm phải khi mạo danh trích tiên. Bàng Thế Đồng, ngươi dám động vào ta, sư phụ của ta nhất định sẽ không bỏ qua cho ngươi đâu. Phủ Nguyên Soái của chúng ta căn bản không phải là đối thủ của Bàng Thế Đồng. Tên vô dụng đó, hắn còn có thể làm gì được nữa? Hắn đã khó giữ được thân mình rồi. Người đâu? Bắt hết tất cả. Phủ tể tướng. Tư tướng chẳng phải vẫn ổn sao? Có lẽ bây giờ đã ổn rồi. Nhược Chân, sao con có thể lừa dối Trần tiên sinh chứ? Ông không phải nói tim đau sao? Diệp Phi sao vẫn chưa trả lời tin nhắn vậy? Sao vậy? Mới 3 phút không gặp đã nhớ nhung đến thế rồi sao? Ta không có ý đó. Ta là nói ta bây giờ vẫn không biết tình hình bên Diệp Phi thế nào. Hay là cứ quan tâm bản thân ngươi trước đi. Ngươi có ý gì? Bắc Lương Vương vừa mới xâm nhập Phủ Nguyên Soái, Võ Diệp Phi cũng vậy. Cô ta giả mạo trích tiên, đã bị tống vào thiên lao rồi. Ngươi thật to gan. Người đâu? Không đến được đâu. Trường Minh Đạo, phủ tể tướng của ta và thiên sư điện của ngươi, nước giếng không phạm nước sông. Ngươi lại dám chạy đến nhà của ta để lấy mạng người, rốt cuộc là có ý gì?
chỉ là một phủ tể tướng nhỏ bé mà thôi. Hiện tại ta đại diện cho phủ Bắc Lương Vương. Ta chỉ có một yêu cầu, ngoan ngoãn giao Trần Tiên ra. Ta có thể tha cho các ngươi. Đường Đường là tiểu thiên sư của Thiên Sư Điện, lại sa đọa thành một con chó của phủ Bắc Lương Vương, thật đáng thương. Bắc Lương Vương hiện tại đang như mặt trời ban trưa, cách phi thăng thành tiên chỉ còn một bước. Đi theo hắn tốt hơn nhiều so với đi theo lão già kia. Trương Thiên Sư quả nhiên đã dạy dỗ ra một đồ đệ tốt đấy nhỉ. Một lời thôi, giao người hay không giao? Trần tiên sinh, từng cứu mạng lão phu. Hôm nay lão phu dù có mất mạng cũng phải bảo vệ Trần tiên sinh được vẹn toàn. Trần Tiên là người đàn ông mà Từ Nhược Chân ta đã để mắt tới, ta xem ai dám động vào anh ta. Trần Tiên, xem ra ngươi chỉ là một tên vô dụng, chỉ biết trốn sau lưng phụ nữ mà thôi. Người đâu? Lấy mạng hết cho ta. Nếu như Tiểu Phi đang trong tay bọn chúng, không vào hang cọp sao bắt được cọp con? Chi bằng tương kế tiệu kế, xem rốt cuộc bọn chúng muốn làm gì. Ngươi đừng động vào bọn họ, ta có thể đi cùng các ngươi. Trần Tiên sinh, ngài. Từ tiểu thư, Từ tướng, các vị vì muốn bảo vệ tính mạng của ta, sẵn lòng hy sinh tính mạng của mình, ta vô cùng cảm kích. Nhưng chuyện này, Trần Tiên ta không muốn liên lụy đến các vị. Thằng nhóc, coi như người biết điều. Đi thôi. Ông nội, sao ông có thể để mặc bọn chúng bắt Trần Tiên đi chứ? Khi Trần Tiên sinh bị dẫn đi, không hề có chút hoảng loạn nào. E rằng hắn đã có mưu lược riêng. Hơn nữa, hắn là nhân vật cỡ nào chứ? Con không cần lo lắng, cháu sẽ đến phủ Bắc Lương Vương đòi người. Nếu bằng thế đồng hắn dám không thả người, cháu sẽ châm một mồi lửa đốt cháy phủ Bắc Lương Vương của hắn. Vương gia, nếu Trích Tiên không đến, phải làm sao? Yên tâm đi, lời tiêu diệt Thiên Sư Điện đã nói ra rồi. Sư phụ của ngươi cho dù cầu xin Trích Tiên cũng phải cầu cho hắn đến. Vậy nếu Trích Tiên nổi giận thì sao? Cơn thịnh nộ của chân tiên không phải những phàm nhân như chúng ta có thể chịu đựng được. Ngươi nghĩ rằng ta mời Trích Tiên đến thật sự là vì sắc phong cho hắn một tiên hiệu hữu danh vô thực sao? Ý của ngài là nếu hắn bằng lòng phối hợp, giao ra chân nguyên và công lực, giúp ta bước lên con đường thành tiên, ta nguyện hiến ra thu nạp Long Châu Quốc vận đại hạ. Vậy nếu hắn không phối hợp thì sao? Thì ta sẽ dùng sức mạnh của phàm nhân chu diệt tiên nhân, tế tiên đài. The film was translated and narrated by M Media. Không ngờ Võ gia cứ thế bị chúng ta hủy hoại rồi. Đều là vì con nhóc Võ Diệp Phi này. Mạo danh cái gì? Trích Tiên dáng thế, bị Bắc Lương Vương nắm được nhược điểm, mới chiêu họa tai ương. Võ Trấn Hùng, xem người sinh ra đứa con gái tốt, phụ nguyên soái Võ gia công sức 3 đời người, bị cô ta tận tay hủy hoại rồi. Tiểu Phi, kết cục khi đối đầu với Bắc Lương Vương, ngươi đã thấy rồi đó. Trương Minh Đạo, ngươi hèn hạ, kẻ mạnh sinh tồn. Thiên đạo vốn là vậy, ta đây gọi là biết thời thế. Ngươi và ta tình cảm nhiều năm, Tiểu Phi, dù ngươi có phải là tiên nhân dáng trần gì đó hay không, chỉ cần ngươi đồng ý gả cho ta, ta sẽ tha cho các ngươi một mạng. Ngươi đừng hòng, sư phụ ta sẽ đến cứu ta. Bây giờ là lúc nào rồi mà ngươi còn nghĩ đến hắn ta? Đạo lữ tiền kiếp gì chứ?
Thằng nhóc đó vừa nhìn đã không phải người tốt lành gì, bây giờ chắc đã chuồn êm, rút lui từ lâu rồi. Ngươi còn trông mong hắn đến cứu chúng ta sao? Đúng vậy. Ngươi có cách nào chứ? Bây giờ Tế Tiên Đài đã bị 10 vạn thiết kỵ của Bắc Lương Vương bao vây kín mít rồi. Ngươi nói cho ta biết, hắn ta làm sao đến cứu chúng ta được? Với năng lực của sư phụ ta, chỉ 10 vạn thôi sao? Sư phụ ngươi sẽ đến, nhưng không phải để cứu ngươi, mà là để chôn cùng các ngươi. Người đâu? Dẫn hắn lên đây. Sao có thể chứ? Hắn ta là do ta tự tay bắt về mà. Sư phụ, chuyện này là sao? Còn có thể là sao nữa? Đối mặt với 10 vạn thiết kỵ của Bắc Lương Vương, cái tên thuật sĩ giang hồ này, ngoài việc ngoan ngoãn bó tay chịu trói thì còn có thể làm gì được nữa? Tiểu Thiên Sư là Võ Diệp Phi giả mạo tiên nhân dáng trần, chứ không hề liên quan đến chúng tôi chút nào. Đúng, một kẻ giả mạo tiên nhân dáng trần, một kẻ giả mạo đạo lữ tiền kiếp, muốn lấy mạng thì lấy mạng bọn họ, thật sự không liên quan đến chúng tôi chút nào. Đúng vậy, chúng tôi nguyện ý dâng phủ nguyên soái cho Bắc Lương Vương, chỉ cầu đổi lấy một cơ hội sống sót. Bác trai, sao bác trai có thể như vậy chứ? Câm miệng. Tất cả là vì ngươi khiến phủ nguyên soái của chúng ta rơi vào tình cảnh này. Bắc Lương Vương chỉ quan tâm đến tiên nhân dáng trần, đối với phạm nhân như cô ta không có chút hứng thú nào. Nhưng cô ta còn giả vờ thanh cao, không chịu gả cho ta. Trương Minh Đạo, ta có mất mạng cũng không gả cho ngươi. Nghe thấy chưa? Là cô ta không cho các ngươi đường sống. Gả cho Tiểu Thiên Sư thì sao chứ? Bây giờ hắn ta là người được Bắc Lương Vương trọng dụng, bao nhiêu phụ nữ muốn gả cho hắn ta mà không có cơ hội đó. Ngươi chỉ là không biết điều thôi. Võ Diệp Phi, ngươi muốn hại chúng ta mất mạng hết sao? Các ngươi mất mạng hết, ta mới vui lòng. Không ngờ đấy, phủ nguyên soái lẫy lừng một thời lại rơi vào bước đường này. Đúng là tự làm tự chịu, không thể sống. Trần Tiên từng một thời đắc ý, lại trở thành tù nhân. Cả người bẩn thỉu, giống như một tên ăn mày, suýt nữa thì không nhận ra ngươi. Từ một người sống thực vật bị giáng xuống thành tù nhân. Đối với một người đàn ông như ngươi, đây là kết cục tốt nhất, cảm tạ ân đức của vương gia. Hôm nay mời chúng ta đến tham dự, nếu không thì thật sự đã bỏ lỡ mất một màn kịch hay rồi. Trần Tiên, ta đã nói từ lâu rồi, dựa vào người khác là không đáng tin cậy. Tại đại hội Tầm Tiên, ngươi vì cô gái này mà nổi bật hết mức. Bây giờ phủ nguyên soái đã bị Bắc Lương Vương thanh trừng, không có cô gái này chống lưng, ngươi chẳng là gì cả. Ngươi chỉ nhìn thấy bề ngoài của sự vật, nhìn thấy những gì mình muốn thấy. Ngươi không thấy được sự thật. Ta chỉ thấy bề ngoài. Từ đại hội Tầm Tiên đến hợp tác đan dược, lần nào ngươi mà chẳng dựa vào phủ nguyên soái. Nói trắng ra, không có phủ nguyên soái, không có Võ Diệp Phi, ngươi chẳng là gì cả. Nhìn thấy ngươi đau khổ tột cùng như vậy, khỏi phải nói ta trong lòng hả hê đến mức nào. Trần Tiên, bây giờ ngươi có phải là cực kỳ hối hận không? Hối hận vì đã quá thân thiết với cô gái này và bị liên lụy bởi họ, chỗ dựa không còn. Đương nhiên là hối hận rồi. Ta chưa bao giờ có chỗ dựa nào cả. Cái ta dựa vào vĩnh viễn là chính mình. Dựa vào chính ngươi sao? Nếu ngươi dựa vào chính mình, vậy tại sao ngươi lại ở đây, bị giáng xuống thành tù nhân của Bắc Lương Vương chứ? Ngươi nghĩ rằng chỉ với bọn họ có thể bắt được ta sao? Lẽ nào sư phụ? Trần Tiên, ngươi đã là tù nhân rồi, còn ở đây khoác lác cái gì chứ? Không, ta chỉ thắc mắc thôi. Một tên vô dụng như ngươi sắp mất mạng đến nơi rồi mà miệng vẫn còn cứng như vậy. Ngươi không thật sự nghĩ rằng sẽ có thần binh giáng thế đến cứu ngươi chứ? Trần Tiên, thời thế đã thay đổi rồi. Đây không phải là đại hội Tầm Tiên. Ngay cả Võ Diệp Phi cũng khó giữ được thân mình rồi. Lần này sẽ không có ai đến cứu ngươi đâu.
Tiểu Phi, giờ tốt để hành hình sắp đến rồi. Lời ta nói trước đây vẫn còn hiệu lực. Ta cho ngươi thêm một cơ hội cuối cùng. Trường Minh Đạo muốn ta gả cho ngươi, ngươi đừng hòng nghĩ đến. Ta thật sự không hiểu, hắn có gì tốt chứ? Hai chúng ta tình cảm bao nhiêu năm rồi, ngươi vậy mà vì hắn ngay cả mạng sống cũng không cần. Một người như ngươi làm sao có thể hiểu được tình cảm của ta dành cho hắn chứ? Ngươi đừng ép ta. Trường Minh Đạo, ngươi đang làm cái gì vậy? Câm miệng. Trần Tiên, cảnh tượng hôm nay ta sẽ khiến ngươi vĩnh viễn không thể quên. Dừng tay. Sao cô ta lại đến đây? Một nhát dao này của ngươi suýt chút nữa đã chém ta mất mạng rồi. Võ Diệp Phi, ta là ân nhân cứu mạng của ngươi đấy. Ngươi đối xử với ân nhân cứu mạng với thái độ này sao? Nếu ta đến muộn một bước nữa, ngươi đã bị cái tên lão bằng hữu này chém mất mạng rồi. Từ tiểu thư, Đại điển Phong Thiền là do vương gia chấp thuận. Ngươi đến đây gây sự là tìm nhầm chỗ rồi. Võ Diệp Phi, cái tên lão bằng hữu này của ngươi trở mặt còn nhanh hơn lật sách. Mấy ngày trước ở cửa Thiên Sư Điện còn luôn miệng gọi Tiểu Phi, cứ như một tên nịnh bợ vậy. Hôm nay lại muốn một đao chém mất mạng cô, là ta nhìn người không rõ, tự rước họa vào thân. Từ Nhược Chân, đừng tưởng ngươi là cháu gái của tể tướng thì ta không dám động vào ngươi. Sao nào? Cái tên phế vật của Thiên Sư Điện còn muốn động vào bản tiểu thư sao? Đến đây, ngươi động thử xem. Phủ nguyên soái chọc giận Trích Tiên, theo đại hạ quốc pháp nên xử tử hiến tế chân tiên. Hôm nay ngươi đến tế tiên đài gây sự là muốn đối địch với Bắc Lương Vương sao? Kẻ nào là kẻ thù của Trần Tiên chính là kẻ thù của phủ tể tướng ta. Phủ Bắc Lương Vương vừa diệt phủ nguyên soái, không ngại thêm các ngươi một cái phủ tể tướng nữa đâu. Bớt nói nhảm đi, mau thả người. Chỉ với ngươi cũng muốn phủ Bắc Lương Vương thả người sao? Si tâm vọng tưởng. Chỉ với ta đương nhiên không được. Nó thì được. Đây là thánh chỉ của quốc chủ. Thánh chỉ của quốc chủ sao? Võ gia chúng ta được cứu rồi. Được cứu rồi. Thánh chỉ đến như quốc chủ đích thân lâm triều. Sao vậy? Các ngươi quên cách quỳ rồi sao? Hay là muốn tạo phản quốc chủ? Ngươi cái tên phế vật này sao còn không quỳ xuống? Là chê mình sống không đủ lâu sao? Đến lúc quốc chủ truy cứu, ngươi có mọc thêm 10 cái đầu cũng không đủ đâu. Một quỳ thiên địa, hai quỳ cha mẹ, một quỳ này của ta. E rằng quốc chủ này hắn không chịu nổi đâu. Ngông cuồng. Chúng ta là con dân đại hạ, quỳ lại quốc chủ thì có sao chứ? Ý là nói quốc chủ hắn không có tư cách khiến ta quỳ xuống. Trần Tiên, sao ngươi vẫn ngông cuồng tự đại như vậy? Từ tiểu thư có lòng tốt chạy đến tế tiên đài để cứu ngươi, ngươi lại cứ muốn chống đối quốc chủ, tự muốn nạp mạng. Từ tiểu thư, Trần Tiên coi thường quốc chủ, phạm tội đại bất kính. Cầm miệng. Trần Tiên miễn quỳ. Hắn ta là một tù nhân, dựa vào đâu mà được như vậy? Quốc chủ khẩu dụ Trần Tiên miễn quỳ. Sao, ngươi không phục hả? Không dám. Chiếu viết, phủ nguyên soái là tâm phúc của quả nhân, đã lập được chiến công hiển hách cho đại hạ. Quả nhân không sát hại những trọng thần cốt cán, đặc xá tội của võ gia. Không thử. Đứng ngây ra đó làm gì? Còn không mau thả người. Thả người. Khoan đã. Thánh chỉ này là giả. Tham kiến vương gia. Vương gia, ý của ngài là giả mạo sơ hở khắp nơi, ngay cả quốc ấn cũng không đóng. Từ Nhược Chân, người gan lớn thật. Từ Nhược Chân, ngươi giả truyền thánh chỉ sao? Vương gia, Từ Nhược Chân giả truyền thánh chỉ, đó chính là tội Chu Di cửu tộc đó. Người đâu? Giải Từ Nhược Chân xuống cho ta. Đây chính là của phủ tể tướng các ngươi, bằng chứng phạm tội khi quân lộng quyền.
Ta nhớ ngươi và phủ tể tướng có ân oán không nhỏ. Đợi sau khi đại điển phong thiền kết thúc, ngươi dẫn người đến khám xét phủ tể tướng, ngay cả một con giận cũng không được để lại, hiểu không? Tiểu nhân hiểu. Trần Tiên, thảo nào vừa nãy ngươi lại tự tin đến thế? Ngươi có phải cho rằng không có phủ nguyên soái, vẫn còn phủ tể tướng chống lưng cho ngươi, có phải không? Thằng nhóc, ngươi không phải vẫn luôn đặt hy vọng vào phủ tể tướng sao? Lát nữa ta sẽ lấy danh nghĩa Bắc Lương Vương, khiến cả phủ tể tướng bị tru sát toàn bộ. Sau đó lại ngay trước mặt ngươi cưỡng đoạt người phụ nữ này. Buông tay ra cho ta. Bây giờ ta đổi ý rồi. Ta muốn ngay trước mặt ngươi cưỡng đoạt con tiện nhân này. Nạp mạng đi. Trần Tiên, Lý thiếu gia bây giờ là người của Vương gia, ngươi dám đánh Lý thiếu gia sao? Ngươi, thằng nhóc này vẫn là có thủ đoạn đấy chứ. Trước đây ngươi nói gì? Nói bản vương chỉ là một vị vua trong đám kiến hôi sao? Hóa ra tên vô dụng này trước đây đã đắc tội với vương gia rồi. Lần này ngươi tiêu chắc rồi. Lương Vương chính là vua trong các vị vua. Nhìn khắp đại hạ, trừ quốc chủ cao cao tại thượng, ai dám bất kính với vương gia? Trần Tiên ăn nói bất kính với vương gia, quả thực là tự đến nạp mạng. Quốc chủ trong mắt bản vương tính là gì? Vương gia Từ Nhược Chân cấu kết với Trần Tiên, nên xử tử cô ta cùng với hắn. Ta sao có thể để cô ta mất mạng dễ dàng như vậy chứ? Ý của ngài là ngươi không phải rất có bản lĩnh sao? Giữa hai vị đại tiểu thư không chút khó khăn, chơi vui vẻ thật đấy. Người đâu? Trói Từ Nhược Chân lại cho ta. Hôm nay ta sẽ để ngươi tận mắt chứng kiến bọn họ đã mất mạng ngay trước mắt ngươi. Bàng Thế Đồng, đồ khốn nạn nhà ngươi, dù có hóa thành quỷ, ta cũng sẽ không tha cho ngươi. Đừng mắng nữa, tiết kiệm chút sức lực đi. Ta mắng hắn không vui. Hắn không vui thì ta vui. Mất mạng đến nơi rồi mà còn dám cứng miệng. Chém cô ta cho ta. Thánh chỉ đến. Ông nội, cuối cùng ông cũng đến rồi. Giả mạo thánh chỉ truyền lệnh. Lát nữa ta sẽ xử lý con. Nếu con không giả mạo thánh chỉ, kéo chân bọn họ, chờ ông từ Hoàng cung thỉnh chỉ trở về, chúng con đã sớm bị bọn họ xử tử rồi. Bắc Lương Vương, Bàng Thế Đồng tiếp chỉ. Thánh chỉ này của ngươi sẽ không phải cũng là giả đấy chứ? Hỗn xược. Ngự bút của quốc chủ, sao có thể để bọn ngươi tùy tiện suy đoán? Ngươi đang nghi ngờ bản tướng giả truyền thánh chỉ, hay là đang nghi ngờ lục bộ thượng thư phía sau ta giả truyền thánh chỉ? Tể tướng và lục bộ làm sao có thể giả truyền thánh chỉ chứ? Vậy còn không quỳ xuống tiếp chỉ? Thánh chỉ của quốc chủ thì sao chứ? To gan, Bàng Thế Đồng, dám vứt bỏ thánh chỉ. Ngươi muốn tạo phản sao? Hôm nay bản vương muốn bước lên tiên lộ, thì sợ gì một đạo thánh chỉ nhỏ bé này? Ngươi không cần quản bọn chúng, tiếp tục chém cho ta. Trước hết chém vị đại nguyên soái Võ Trấn Hùng này cho ta. Cha, chuyện này sao lại thế này? Không ngờ Võ gia ta lại phải diệt vong tại đây. Vào đi. Là ngươi cũng bị bắt vào đây sao? Ta đến để cứu ngươi, ngươi đến cứu ta sao? Ta thấy ngươi là không thoát được nên bị bắt lại đúng không? Võ nguyên soái, ngài đoán xem, tại sao tiểu phi lại gọi ta một tiếng sư phụ? Thích ngươi chứ gì? Nguyên soái, thì ra ngài ở đây. Chúng tôi cứ tưởng ngài đã bị Bắc Lương Vương bắt đi rồi.
Đây là đâu? Nguyên soái, ngài sao vậy? Đây đương nhiên là doanh trại của chúng ta rồi. Tên nhóc đó lại có thể trong chớp mắt đưa ta đến quân doanh cách ngàn dặm. Chẳng lẽ hắn... Nguyên soái, Bắc Lương Vương có ý đồ mưu phản. Truyền lệnh xuống dưới, lập tức tập kết đại quân, tiến về Tế Tiên Đài. Rõ. Chuyện gì thế này? Một người làm sao có thể biến thành một khúc gỗ? Không thể nào. Vừa nãy vẫn còn là người, sao lại biến thành một khúc gỗ? Ta cũng không biết. Vừa nãy hắn vẫn còn là người thật mà. Chém hết bọn chúng đi. Hôm nay bản vương muốn xem thử kẻ nào dám dưới mí mắt của bản vương mà giở trò. Vâng. Đừng, quỳ xuống, đừng mà. Bàng Thế Đồng, ngày tàn của ngươi đã đến rồi. Ta còn tưởng ngươi, vị võ đại nguyên soái lừng danh một đời này, đã bị một đao chém mất mạng rồi. Không ngờ, lão già ngươi, mạng vẫn còn lớn đấy chứ. Lão già, ngươi còn chưa mất mạng, sao ta có thể mất mạng được chứ? Võ Trấn Hùng, ngươi dùng kế kim thiền thoát xác này đã làm thế nào vậy? Ta đương nhiên có cao nhân giúp đỡ. Cao nhân sao? Đó chỉ là một vài chiêu trò che mắt mà thôi. Ngươi vừa thoát được một kiếp, ngươi có thể khống chế cục diện hiện tại sao? Bàng Thế Đồng, tai họa sắp ập đến ngươi rồi. Mà còn ngang ngược như vậy, tai họa sắp ập đến sao? 10 vạn thiết kỵ Bắc Lương của ta đã bao vây nơi này rồi. Ngươi vừa thoát được một đao mà còn dám đến đây. Lần này ngươi chắc chắn phải mất mạng rồi. 10 vạn thiết kỵ Bắc Lương, lừng danh thiên hạ. Bản soái cũng muốn được diện kiến. Truyền lệnh xuống, thiết kỵ Bắc Lương nghiền nát bọn chúng. Báo vương gia, 10 vạn thiết kỵ Bắc Lương đã bị diệt toàn bộ rồi. Cái gì? Là ngươi làm sao? Đúng vậy, 10 vạn thiết kỵ của ngươi đã dưới sự bao vây của phủ nguyên soái ta, toàn quân bị diệt rồi. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Không có gì là không thể. Bàng Thế Đồng, ngươi lòng lang dạ sói, tội ác tày trời. Đêm qua quốc chủ đã ban cho võ đại nguyên soái hộ phù, điều động binh mã cả nước. Ngươi, ngày tàn đã đến rồi. Được lắm. Mấy người các ngươi dám tính kế ta, ta muốn chém con gái ngươi. Tế trời. Bàng Thế Đồng, ngươi còn muốn gặp Trích Tiên Giáng Thế nữa không? Sư phụ, ngươi sao lại đến đây? Cầm miệng. Ta không có loại đệ tử vong ơn bội nghĩa như ngươi. Sư phụ, Trường Minh Đạo, ngươi cho rằng ngươi đi theo phủ Bắc Lương Vương thì sẽ có tiền đồ sáng lạn sao? Ta vừa từ bên ngoài tới Tiên Đài, trên đường đi tới, nơi đó xác chất thành núi, máu chảy thành sông. Hắn, ngay cả đội quân mà hắn tự hào, thiết kỵ Bắc Lương, cũng không chịu nổi một đòn. Ngươi dựa vào cái gì mà cho rằng ngươi đi theo hắn sẽ có tiền đồ sáng lạn? Cái gì mà thiết kỵ Bắc Lương? Bản vương căn bản không thèm để ý. Điều ta quan tâm là Trích Tiên Giáng Thế. Trích Tiên đại nhân, ngài ấy đã ở đây rồi. Trích Tiên đại nhân ở đây? Sao có thể như vậy? Trích Tiên Giáng Thế rốt cuộc là ai? Nói đi, Trích Tiên Giáng Thế rốt cuộc là ai? Xa tận chân trời, gần ngay trước mắt, hắn chính là Trích Tiên Giáng Thế. Hắn là Trích Tiên Giáng Thế sao? Sư phụ, con thừa nhận hắn biết chút đạo thuật, nhưng mà hắn tuyệt đối không thể là Trích Tiên Giáng Thế. Lão Thiên Sư,
Ngài có phải đã nhầm rồi không? Hắn chỉ là một tên vô dụng, đã nằm trên giường 3 năm trời. Nếu hắn là Trích Tiên Giáng Thế, vậy ông đây chính là Ngọc Hoàng Đại Đế. Chính cái tên vô dụng này, hắn có thể là Trích Tiên Giáng Thế sao? Bàng Thế Đồng, các ngươi thật là có mắt không tròng. Đáng đời, các ngươi sa sút đến nước này. Được, nếu ngươi nói hắn là Trích Tiên Giáng Thế, vậy bản vương muốn xem thử rốt cuộc hắn có bản lĩnh gì. Sao có thể? Người rốt cuộc là ai? Ta chính là tiên nhân duy nhất trên đời này. Trích Tiên Giáng Thế, đau thương bất nhập, chân tiên chi thể. Hắn vậy mà thật sự là Trích Tiên Giáng Thế. Ta đã tự tay bắt Trích Tiên đại nhân. Không ngờ hắn vậy mà lại thật sự là Trích Tiên Giáng Thế. Ta vậy mà có mắt không tròng, lại nhận nhầm Trích Tiên thật. The film was translated Mẹ, and mẹ người sao vậy? narrated by M Media. Là ta đã tự tay đẩy đi. Chàng rể quý đã tự đến tận cửa. Thì ra hắn thật sự có thể bảo đảm gia đình chúng ta trăm đời phú quý. Thứ này khá tốt, ta đành nhận vậy. Trần Tiên, ngươi thực sự là tiên nhân sao? Triệu Mạt, ta đã nói với ngươi trước đây rồi, ngươi không tin. Ngươi cố chấp cho rằng chỗ dựa của ta là hai vị tiểu thư của phủ nguyên soái và phủ tể tướng. Trần Tiên, anh biết đấy. Thật ra em đối với anh, Triệu Mạt, ngươi còn chưa hiểu sao? Duyên phận của chúng ta đã tận rồi. Mẹ, Trích Tiên là đạo lữ tiền kiếp của Tiểu Phi. Sự quật khởi của võ gia chúng ta không thể ngăn cản được nữa rồi. Thật không ngờ cháu rể của chúng ta lại là Trích Tiên Giáng Thế. Ông trời phù hộ. Có phải ngươi đã đoán ra từ sớm hắn là Trích Tiên Giáng Thế rồi không? Ta không cần đoán, ta đã nói với ngươi từ lâu rồi. Chúng ta vì cơ duyên xảo hợp ở nhân gian đều biến thành người thực vật, rồi lại cùng nhau phi thăng về tiên giới. Ta trở thành đệ tử của hắn, cùng nhau tu luyện hơn 1 vạn năm. Hóa ra chỉ có một mình ta không biết thôi sao? Đúng không, ông nội? Bái kiến. Bái kiến Trích Tiên đại nhân. Không thể nào. Không thể nào. Sao ngươi có thể là Trích Tiên Giáng Thế tối cao vô thượng được? Ta đã nói rồi, cho dù ngươi là Bắc Lương Vương thì trong mắt ta cũng chỉ là một con kiến lớn hơn một chút mà thôi. Vương gia, thua rồi. Chúng ta hoàn toàn thua rồi. Bản vương quyền khuynh thiên hạ, trải qua hơn 100 trận chiến lớn nhỏ, chưa từng nếm mùi thất bại. Bản vương không thể thua được. Ngươi thật sự là Trích Tiên Giáng Thế. Hôm nay bản vương muốn dùng sức mạnh phàm nhân chu diệt tiên nhân. Tiêu rồi, viên Long Châu này ẩn chứa quốc vận đại hạ của ta. Bắc Lương cưỡng ép dung nạp Long Châu là muốn nâng cao cảnh giới sao? Sư phụ cẩn thận, Trần Tiên mau tránh ra. Bản vương bây giờ có quốc vận gia thân, vạn tà bất xâm. Cho dù ngươi là chân tiên, bản vương cũng nhất định phải chu diệt ngươi. Nạp mạng ra đây, không biết tự lượng sức mình. Hỏng rồi,
Có chuyện gì vậy, lão thiên sư? Viên Long Châu này là thần vật trấn quốc của đại hạ ta, dùng quốc vận để trấn áp vô số yêu ma thượng cổ. Nhưng bây giờ Bắc Lương Vương hiện tại vì tư dục cá nhân đã cưỡng ép rút cạn quốc vận trong Long Châu, khiến phong ấn bị nới lỏng, làm cho nhiều yêu ma quỷ quái nhân cơ hội này trốn thoát. Cái gì? Những yêu ma này trốn vào nhân gian, The film was e rằng không lâu nữa and narrated by M. sẽ là một đại kiếp nạn. Cứ yên tâm, bản tôn ở đây. Những yêu ma đó sẽ không thể gây ra sóng gió gì đâu. Đại sảnh yêu ma. Huyết ma. Cửu Vĩ Hồ. Cửu Vĩ Yêu Hồ. Ngươi cũng trốn thoát rồi sao? Thì ra là huyết ma đại nhân, bị phong ấn 3.000 năm. Quái vật, mùi trên người ngươi sao vẫn khó ngửi như vậy chứ? Khó khăn lắm mới trốn thoát được, nên suy nghĩ kỹ xem làm thế nào để thống trị thế giới này. Các người không thấy vị tiên nhân kia sao? Có thể một chưởng đập nát Long Châu. Tu vi của hắn thật sự không tầm thường chút nào. Người này nhất định là trở ngại lớn nhất của yêu tộc ta trên con đường phục hưng. Nhất định phải tìm cách tiêu diệt hắn tận gốc. Đại sảnh yêu ma. Bái kiến yêu hậu. Sát thần Chu Tiên, Vạn Thế Thiên Thu, thống nhất tam giới. Yêu hậu, chủ nhân của đại sảnh yêu ma. Cửu Vĩ Hồ huyết ma, đứng dậy đi, thuộc hạ có mặt. Tộc Cửu Vĩ Hồ tinh thông thuật mị hoặc, vậy hãy để huyết ma hỗ trợ ngươi. Tiểu tiên nhân ở nhân gian đó cứ giao cho các ngươi vậy. Vâng, thuộc hạ nhất định sẽ khiến hắn sa vào ma đạo.